So in karate, for example, which one would be the weakest one? Wicked belt. Which one would be the weakest belt in karate? Cái đai nào yếu nhất? Không biết nên mà luôn nha. Không biết luôn. Gì? Không biết. Không biết luôn. Không biết. Obviously is a white belt. Đai trắng đúng không? Gì? Weakest. Yếu Con nhất. nhớ hình như đai đen là mạnh nhất. Dạ đúng rồi. Ok, đai trắng là yếu nhất. Weakest belt would be the lowest level would be white belt. Okay, the highest level black belt. In some other like martial arts like jiu-jitsu, for example, the red color belt would be the highest level. The next one we have, you hit the ball over the net. The net như Toàn nói hồi nãy là cái gì Toàn nhỉ? Cái lưới đúng không thầy? Đúng là cái lưới vậy. Okay, Toàn, can you pick a sport where you have to hit the ball over the net? Volleyball, tennis. All right, so you have volleyball, and then we have tennis. How about table tennis? When do we hit the ball over the net with table tennis? Yes. Okay, with table tennis. Hồi nãy mình có football đây, right? You hit the ball with a bat. You hit the ball with a bat. So we have bat. If you have to categorize the word into a spider web, for example, thì đây chúng ta có thể là bố trí và muốn ta học một cái cách gọi là bố trí từ vựng vào một cái spider web đúng không? Ví dụ đây chúng ta sẽ có là sport, okay, chủ đề sport. Thì ở cái equipment, okay, hay là tools in order to play sport thì chúng ta có a bat. Vậy thì a bat, what kind of sport do you have to use a bat in order to hit the ball? Okay, mời Toàn. Which one would have to be, you have to hit the bat? Baseball, I guess. Alright, baseball, right, so we have baseball here. Baseball. Alright, so the next one, you can play singles or doubles. You can play singles or doubles. What does it mean, Wunan? Dạ cho một mình hoặc chơi theo cặp. Đúng rồi. Okay, can you find anything here which you can play either single or doubles? Tennis. And Volleyball and tennis. yeah. Okay. Table tennis. Table tennis. Toàn, Wunan said that volleyball is a singles or doubles sport. Is it correct? Con nghĩ là có double này nhưng ít ai chơi thì nhưng mà đa số là theo team. Team thôi chứ cái đó là làm gì tự nhiên hai, có nghĩa là 4 người á hả? 4 người chơi thảy qua thảy lại hả? Có thấy trong trường cũ có đánh 2-2. Rồi ok rồi, trong trường cũ còn rồi ok, thầy không biết nha. Ok, nhưng mà volleyball, ok, for volleyball it team sport. I don't think you can play double or single. Okay. The next one, okay, so the next one we have, you mustn't run with the ball. You mustn't run with the ball. Okay, for this sport, you mustn't, không được phép run with the ball. Okay, Quỳnh which sport is it? Những cái này thì cái nào mình không được chạy với lại trái banh. You mustn't run with the ball. Vậy thì có những môn thể thao nào có banh nè. Những môn thể thao nào có banh nè. Which one would we have to play with a balls? With a ball. Dạ. Cái tennis, volleyball, football. Tennis, volleyball, football, baseball, table tennis, đúng không? Okay, basketball. Okay, nhưng mà bây giờ there's only one sport which you mustn't run with the ball.
Quỳnh Anh tìm được không? Có môn thể thao nào mà mình không Baseball. baseball. Yeah, and baseball thì mình có mà mình có chạy theo trái banh mà. Biết baseball toàn biết chơi nó là sao không? So you would have like a pitcher, right? A pitcher, and then people would throw. I don't know exactly the rules, but they one pitcher, the one who would hit the bat with the ball, and then one who catch the ball. Okay, so when they hit the ball, they have to run with the ball and then have to run to the pad until, let's say, someone who can catch the ball. Okay, so actually they run with the ball. Okay, so I don't think baseball will be the good answer. Môn nào mình sẽ không chạy với trái banh ha? Có nghĩa là mình không có cầm trái banh mình chạy. Toàn, which one? Which one? Tennis. Tennis. Yeah, actually yes, and there's one more. There's one more. Basketball đúng không thầy? Trời ơi, basketball là mình cầm nó, mình thảy lên thảy xuống mình chạy rồi, còn gì mà không mà mustn't run with the ball. No. Môn gì? Actually it is volleyball, right? Volleyball. You may hit the ball over the net, but you don't hold it or run with it. Okay, so you mustn't run with the ball. Okay, so it plays with a ball. We have many things that we play with the ball. Okay, so each of you answer me with one word. Okay, Toàn, which sport? Play with a ball. A ball. Tennis, volleyball, basketball, football. All right. Okay. I think that's it. Baseball as well, right? Okay. But there are many of it, so I wouldn't drag it into the box because it's really tiny here. Okay, so we have the next one. We had a verb to tackle other player. Tackle. All right. So Wunan, what does it mean? Do you understand tackle other players? Okay. If I say tackle other players, one may shoot the ball and I tackle it, mean I can prevent him from keeping the ball in control. So what does it mean by tackle? Cản. Đúng rồi, cản phá nghĩa là someone who is in control of the ball and I tackle him, I gain over the control of the ball, so I mean I cản phá, đúng không? Okay, Toàn, so which sport would tackle the ball? Okay, so which sport do I have to tackle the ball? Tackle the opponents. Let's see, I guess it's football and basketball. Okay, football, basketball. Okay, so there's one other, I think. Football, basketball, and hockey. Okay, hockey. Hockey là cũng là một cái môn mà mình gọi là mình sẽ play on the ice field, right? And you have like a bat, no, a racket. So you would hit, okay, the racket on the ice field. Okay, so that would be hockey. Okay, so hockey. You have hockey, you have football, and you have rugby as well. Okay, basketball. So this sport you use the racket. Rồi những cái môn nào dùng racket nè, mời Quỳnh Anh. Okay, so which one would you play with the racket? Yeah, tennis. Tennis. Okay. Rồi mình chỉ có cái tennis là lại với racket ha. Còn cái môn mà table tennis đó, thì cái đồ mà để đấm đó, người ta sẽ gọi là cái bat. Okay. So only tennis we use racket. Okay, so there are many sports we play on grass. Toàn, which sport do we play on grass?
Let's see, football, baseball, Okay, football, baseball, yeah, baseball and còn cái nữa nãy giờ mình chưa có đề cập đến nó đó. Rugby. Okay. Football, rugby and maybe baseball. Không, baseball mình chơi trên sân đất nện rồi. Okay. So clay court is not grass. Okay, rugby and football. Okay, so let's check it. Có hai thằng bị lộn ở đây. Okay. Basketball là không có tackle player. Okay, so tennis not you must run with the ball. All right, so that would be the sport, and then okay, so now you pick one sport and you would have to describe about it. Okay, last time I remember that you Con hỏi yes cái cây dài dài mình chơi trong cái hockey thì nó gọi là cái gì thầy? Okay, cái đó hình như thầy nhớ là racket, nhưng mà để thầy check ha. Equipment to play hockey. Okay. So nó không để đây. So we have helmet, skate, soda bat, hockey pants, clothes. Hockey stick. Okay, hockey stick. Okay, so we have hockey stick. Okay, so I would link the picture over here. So actually they have like sao cái đường link này nó dài quá vậy. So let me visit it and okay, so there's a link here, and it shows you here there's many equipment to play with hockey. Okay, here you are. So we have mouth guard and things like that. We have elbow pads, and this one we call it hockey sticks. And cái giày trượt băng đây là skate. Alright, so these are the equipment to play hockey. Okay, any questions? Toàn, anything else? Now you good? Okay, Toàn có câu hỏi gì đó không? Bây giờ chúng ta chuẩn bị miêu tả một môn thể thao nè. Dạ ổn thầy, nhưng mà con đang mất kiến nè, nhưng mà nếu mà nói đúng thầy thì chắc ok thầy. Rồi ok, nãy giờ chưa tìm được mắt kiến luôn. Nãy con đâu có kiếm mà thầy, con đi kiếm trước 6 giờ thôi mà. Đi kiếm trước 6 giờ là thầy tưởng là foul. Tìm được rồi chứ chưa tìm được không? Vậy cố nhớ. Thầy không kiếm được rồi. Con đang cố remember cái thông tin mà thầy nói, thầy con nhìn con không thấy gì. Chết rồi. Vậy có huy động lực lượng ở nhà đi kiếm chưa? Dạ chưa thầy, không có một cái vẫn còn đủ dung lượng nè. Không có một cái gọi là cái mắt kiến dự trữ, không có cái spare classes luôn hả? Chết rồi. Có thầy, nhưng mà con để đâu không, mà khúc sắp tới là mệt đó nha. Reading nhiều từ nhiều chữ lắm á. Giờ cố gắng nhớ lại coi bây giờ mình nhớ là coi cái kiến mình để đâu. Đó, tôi về thầy nguyên rừng chữ này đó. Lát nhìn sát cái mặt vô này đó. Quỳnh Anh có thấy được Quỳnh Anh? Dạ không cho thầy, nhưng mà đây mình khá reading cũng được. Còn nói speaking có vẻ hợp lý thầy. Ok rồi. Tôi kiềm chế lại nãy giờ. Ban đầu là tôi hỏi, tôi chiều ý rồi ha. Cái giờ bây giờ rồi ok. Vậy bây giờ tôi nhảy lên speaking. Hơi bị lên máu rồi. Rồi ok. Speaking thì speaking thôi. Ok. Không vấn đề gì cả. Rồi ok. Giáo viên là phải chiều lòng học viên đúng không? Không có nên nổi nóng ở đây.
Đúng không? Đúng không Quỳnh Anh? mình Rồi Quỳnh Anh. hay mình nên để cho mấy bạn mình nên để cho mấy bạn trưởng câu lạc bộ tâm lý phải phát biểu nhiều hơn thầy à, nó có nhiều tâm tình hay là gì đó Không đúng, nói không ra. không, nhưng mà hồi nãy là nó gọi là rất là tâm lý đúng không? Tâm lý là mới kêu là học speaking đi đúng không? Chứ không mà nếu mà không tâm lý cái là nó học reading đi đúng không? Thầy thấy Thì đó thầy thấy pha xử lý này là tâm lý nè đúng không? Biết hy sinh đỡ đòn này kia, kiểu như là ôi hồi nãy mình kêu, dù mình biết mình kêu học reading nhưng mà thôi bây giờ bạn bị mất kiến rồi, thôi mình kêu qua học speaking đúng không? Ngưỡng mộ cũng được, thấy cũng được. Rồi ok, anyway, speaking. Rồi speaking thì cho nó không khí lên nha. Alright, again we have like different activities here. Bây giờ còn một số chữ nha. I want you to drag into the correct picture, and while you are dragging, we will discuss about the sport, whether you okay, about activities. Not actually, they are not sports, but activities. We discuss whether you like it or not. Okay, and I would raise question, and you have to extend the answer. Okay, so we have picture A. What is she doing, Winan? What is she doing in picture A? She's hiking. All right. So, according to you, would you think hiking is a difficult or an easy sport? For me, hiking is quite easy. All right. Làm dài ra. Extend your answer. Sử dụng technique đi nè. Rồi. Gì này? Speaking mà ta. Rồi, cho tôi tiếng Việt. Mình nói là môn này nó dễ bởi vì sao ạ? Nó kiểu như nó giống như là đi bộ vậy thôi đúng không? Chỉ có một điều khác biệt là chúng ta có những cái dụng cụ hỗ trợ cho cái việc đi lên hiking đó, ví dụ như là những cái stick, hiking stick đúng không? Nhưng mà mặc dù nó dễ nhưng mà chúng ta cần có nhiều stamina để mà endure đúng không? The long hour walking, bởi vì càng lên cao thì chúng ta càng lack oxygen. Trời ơi, tôi cho hết mớm văn mẫu luôn á. Ok, go. Thầy nói cái gì mà cần cái gì đó. Cái gọi là cái stick. Ok, cái climbing stick. Ok. Dạ. Rồi cái khúc sau nữa hả? Khúc sau là gì? cái stamina gì vậy? Ok, đúng rồi. Ok, rồi. So, climbing stick. We have like stamina là sức bền đúng không? Để mà endure. Endure là chịu đựng được ha. Long hours climbing. Ok, long hour hiking. Bởi vì as we climb higher, the amount of oxygen will be reduced, and we may lack oxygen to breathe in that situation. Ok, đó, chẳng hạn như vậy. Nên cái môn thể thao này nó chỉ phù hợp với những người trẻ và đầy năng lượng thôi. Đó chẳng hạn. Ok, Quỳnh Anh, go. Vậy thì mình nói nó hơi dễ thôi, mình đừng có nói nó quá dễ nha. I think this is a rather easy sport. Go. I think it's rather an easy sport because it's like just more than working and like you can go Đừng like hiking nhiều. Bây giờ everywhere. mượt lại cho giùm thầy lúc giờ mình chỉnh chu lại chút nha. Ban đầu thầy thả các bạn nói nhưng mà bây giờ mình tới cái ngày hôm nay rồi mình chỉnh chu lại một chút. Ví dụ như là bỏ những cái like đi ha, hay bằng đó là it is similar to gì đó đúng không? It's similar to walking. Ok, rồi. Hiking is rather easy because it's similar to like working Nữa. Sao bỏ cái like giùm thầy đi. Quen rồi đúng không?
Quen rồi đúng không? Yeah. Like khi nào mà mình gọi là mình vấp quá thôi, nhưng mà like liên tục là người ta thấy mình đang vấp liền á. Ok. Thay vào đó post giùm thầy nha. Nếu mà mình bỏ chữ like thì mình post lại một cái, mình continue. Yeah. Ok. Hiking is rather easy because it's just like walking, and you can enjoy the fresh air and the nature while doing hiking. But it's also but hiking it requires some equipment like the hiking stick to Bây giờ to support your weight. Ok, to support your weight. Để đỡ cái sức nặng. Ok. It's also you are required to have that stamina. Stamina. Rồi bây giờ thì sao? You require to have a good stamina. You require to have a good enough stamina in order to endure long hours hiking. Đó. Because as we climb higher, the amount of oxygen will reduce, and we will feel very tired. So I think that hiking is only suitable for the young one who has a lot of energy and health. Đừng đã nói rồi, đã hết biết cái gì hay ho, đừng có It is only suitable for young people who are energetic. Xong, được chưa? Rồi bây giờ nói lại cho nó mượt thử coi rồi nè. Ok, start again. Hồi nãy thay vì mình nói là, bây giờ mình nói là ok, you can enjoy the fresh air and go sightseeing at the same time, đúng không? Ngắm cảnh luôn, ý mình là ngắm cảnh luôn. And go sightseeing at the same time. However, bỏ vào. Go again. Hiking is rather an Tôi nghĩ easy rằng sport in my from my opinion, point of view, hiking is rather an easy sport because it's just more than walking, and you can enjoy the fresh it's just more than walking là cái gì đâu không hiểu nghĩa luôn á. It's just similar to going to go for a walk. It's just similar to go walk, and you can also enjoy the fresh air and go sightseeing while going hiking. However, sorry cho thầy góp ý chút. Sau cái giọng nói nó y như là văn mẫu, cái như là mình đọc cái gì vô vậy đó, cho nó tự nhiên lên một chút. Thầy nè, ok, mình diễn chút quay chẳng hạn. Well, to me, hiking is rather easy because I believe it's kind of similar to walking. Đúng không? Đó, vậy đó. Không được. Mình nhấn nhá vậy không được hả? Rồi, ok, continue đi. Ok, continue đi. Cái này hả? However, it requires some equipment like the hiking sticks to support you while going hiking. Also, hiking requires you to have a very good stamina, so you can endure long hours going hiking. As we climb higher, the amount of oxygen will reduce, and it's quite tired. And I think that hiking is only suitable for the young one who's very energetic. Đúng rồi, exhausted thay vì very tired ha. Come on, exhausted. Ok, very tired mình có thể thay bằng exhausted. Rồi, nhưng mà nhớ nha, những cái danh từ số nhiều Quỳnh Anh hay thiếu cái s đằng sau lắm. It is only suitable for young ones chẳng hạn, đúng không? Chứ chữ ones nó thiếu cái chữ s. Rồi tiếp theo, Toàn, so B, what activity is it?
Wait a second. It is movies, right? Đúng rồi. Okay, so watching movies. All right, Toàn. So I would like to ask a question. Is watching movie popular in your country? Dùng technique gì đây nè? Is watching movies popular in your country? Nhớ không? Nhớ những technique không? Con nghĩa là con không nhớ cái tên trong tiếng Anh, nhưng mà con đang tính xài cái gì mà mình chia thành nhiều ý nhỏ thầy. Nhiều ý nhỏ, đúng rồi. Divide into parts, đúng không? Vậy thì bây giờ chắc chắn mình trả lời là popular và nhiều reasons, đúng không? Yeah. Okay, that's good. Cho con 10 giây để con sắp xếp lại ý tưởng trong đầu. Rồi, ok, nhưng mà bây giờ nếu mà trong khi nói á, mà mình muốn xin 10 giây á, chỗ này nó hơi khó nha, nhưng mà mình có thể xin là well, I can think of several reasons, but let me think a why so I can arrange the ideas together. Ok, mình có thể nói như vậy. Chứ nếu mà mình im vậy là ông giám khảo ông ngắt qua câu khác liền á nha. Yeah. Ok. Cho con thử thầy. Okay, try it. So in my opinion, I think that movies are really popular in my country for several reasons. The first thing is in my countries, Vietnamese usually really love to watch movies. Don't think we are kids, teenagers, or really old age. We always want to experience like the large screen in the cinema. So there are many people who love watching movies, and furthermore, movies are really interesting and attractive to teenagers like us, and we usually spend time together with my family or friends going to the cinema to watch many different fun movies, and Okay. that's all. Rồi, nhưng mà nếu mà cái attempt này của mình đó thì thầy thấy là nó sẽ có hai ý chính, nhưng mà thành ra là nó sẽ lặp lại từ khá nhiều, nên giờ mình sẽ gãy gọn lại nè. Vậy cái lý do thứ nhất là chắc chắn là mọi người đều enjoy watching movie on a big screen, đúng không? Okay. Doesn't matter the age, people enjoy watching movie on a big screen. Và cái lý do thứ hai là sao ạ? Đây là một cái occasion để mà người ta unite together, so they can share a moment together, đúng không? And they can put their thoughts about the movie after watching it. Okay, vậy nếu mà thầy nói, thầy sẽ gãy gọn như vậy thôi. I think there are several reasons that I can think of why people hanging out to watch movie together. The first and foremost reason I believe it's because no matter how old are you, youngster, teenagers, and old age, you always enjoy watching something on a bigger screen with high definition sound. I believe watching blockbuster movies on those larger screens will be exhilarating. Mình đưa vào những cái từ như là exhilarating, hào hứng ha. Okay. So I would say exhilarating. Okay. All right. So I can say something like exhilarating. Also, with the development of technologies, people now can enjoy 3D movie on those screens. Another thing is when watching movies in cinema, we have an opportunity to hang out together. In that occasion only, people like me and my friends can enjoy the movies together, enjoy a film together, and we can discuss about the after credit afterward. Okay, xong. Ok, nhưng mà đôi khi mình cũng có thể dùng là depends được, là ví dụ như cái trường hợp này là depends, có nghĩa là bây giờ mùa dịch thì nó sẽ không còn popular nữa, mà thay vào đó người ta có thể sử dụng những cái streaming service.
like Netflix ha, ok, streaming services like Netflix để mà watch movie on the go, ok, có nghĩa là on the go nghĩa là đi đâu watch cũng được ha, ok, as long as you have a subscription. Rồi vậy thì trả lời cách này thử coi nào Quỳnh Anh. Is watching movie popular in your country? Impress giám khảo liền. Depends. Rồi trời, văn mạng luôn. Xuất sắc. Ok Quỳnh Anh, trở lại phải không Quỳnh Anh? Yeah. Sao hôm nay con có vẻ như hôm nay nó lắc nhiều quá phải không con? Nó lắc cả về. Nó cứ Nó là sao? Cái cục mạng bên con nó cứ ngồi đảo nguyên buổi nãy giờ, xong rồi thầy đừng có chửi con chứ, thầy nói nó cứ giật con không có nghe được. Ủa nãy giờ mình đâu chửi mắng gì đâu ta? Làm như cái lớp này, cái lớp cực hình hay gì bắt đầu. Đó chưa? Ba Toàn gọi. Wait a moment. Alo. Dạ không, hồi nãy em tưởng bé Toàn quên giờ học em gọi mà nó đi kiếm mắt kiến hay sao anh? Dạ ok. Yeah. Okay. Want to hear something? Tại sao thầy có khi ba không được thầy? Có, nhưng mà ba con nói là còn mắc cười hơn. Có mắt kiến là một con mẹ nó nguyên cả nhà đi kiếm. Con nghe qua thầy. Vậy hả? Rất rõ rồi. Vậy hả? Con nghe qua máy của thầy mà con nghe ba con chưa đầu hú xuống. Quỳnh Anh nghe không Quỳnh Anh? Giả bộ không nghe nha. Giả bộ không nghe gì đâu đúng không? Đâu nghe gì đúng không? Nghe vậy không? Trời mạng nhà Quỳnh Anh lắc quá sao nghe nổi đúng không? Rồi nhưng mà giờ Quỳnh Anh, your turn. Biết không? Biết nãy là kêu làm gì Quỳnh Anh? Dạ. Hồi nãy thay vì dùng cái technique như bạn Toàn là divide into parts thì bây giờ mình có thể dùng depends. Mà thầy gợi ý depends ở đây nè. Có thể là trước khi mùa dịch thì nó popular bởi vì người ta thích đi xem cùng nhau và sau đó thảo luận đúng không? Nhưng mà bây giờ đang mùa dịch và mọi người không được tụ tập quá đông nơi chốn công cộng, thành ra Netflix, những cái streaming services đang là cái loại hình thay thế để người ta vẫn có thể watch được những cái blockbuster, ok, đúng không? On the go. Đó, Quỳnh Anh thử coi. In the past, going to the cinema was very popular. Câu hỏi của giám khảo làm sao cái bình đá vô in the past luôn nè. Giám khảo nói là okay, so is watching movies in a cinema popular in your country? Watching movies in the cinema is very popular in my country. Like used to popular, I think. Like in the people. In the past nó xa xôi quá ha. Couple months ago chẳng hạn. Couple of months ago, people enjoy going to the cinema, watching films together, and then discussing about that. But due to the pandemic, we cannot like watching together. So Gather, okay. We cannot gather together. So there's a lot of streaming services. Thiếu S à. That streaming services for us to watch, take the Netflix for instance. Đúng rồi, take Netflix for instance. We can thuê bao tháng. We can subscribe the fee monthly and watch unlimited movie on the go. Được chưa? Thầy có thể nói lại cái câu của bạn Quỳnh Anh. Okay, so well, in my opinion, I believe watching movies used to be a big hit
when we were out in the public a couple months ago, at least together we can enjoy the same movies and discuss about it later on. However, with the pandemic widespread all over the world and people are prohibited to go outside and gather more than 10 people in the same place, they tend to switch to streaming services like take Netflix, for example. You can just pay monthly subscription in order to watch unlimited movies on the go. And I think this one is rather cost saving compared to the old traditional way when you have to pay the ticket on movie cinema. Okay, đó chẳng hạn nói như vậy. Rồi tiếp tục bây giờ chúng ta sẽ đi nhanh những cái tiếp theo luôn nha. Okay, so C, Toàn. Alright, what are they doing? C. They are doing martial art, right? Okay, so this is like it's called kickboxing or karate, right? Karate. Do you think? Okay. Do you think whether this sport is tired? Cái môn thể thao này có tired không Toàn? Tôi nghĩ là không thì Không. Rồi vậy trả lời reason. Okay. So you don't think it... nhưng mà tại vì theo con nghĩ là không, nhưng mà theo con nghĩ là để dễ nói thì con đúng rồi, đúng rồi, chính xác. Mình đi thi á, thì mình nói là cái nào để cho mình có đủ cái để mình trình diễn với giám khảo, nên mình trả lời có sẽ là khôn ngoan nhất. Rồi mình dùng cái technique là để mà confirm certainty. Indeed, mình có thể ghi là indeed, nghĩa là absolutely ha. Indeed, this sport is, thay vì chữ tired cho thầy cái chữ exhausted nè. Yeah. Rồi con thử như thầy. Okay. For me, indeed, doing karate is really exhausted for for many reasons. The first thing is you need to do many activities like warm ups. Okay. Moves. Many moves and many other activities like warm up and kick or punch at something which require you must be an energetic person to do all that stuff. And secondly, we need to practice at độ cao là cái gì ta? High intensity. Cái cường độ đúng không? Intensity. With high intensity. So you have to practice with high intensities. Và cái này nó gọi là cái môn này nó thuộc, it belong to cardiovascular sport. Okay, cardiovascular. Okay, so you can say like cardiovascular activities or cardiovascular exercises. Rồi vậy thì bây giờ mình nói là this one consumes too much energy and I think it is exhausted for several reasons. Because you have to make different moves while you... Hồi nãy Toàn thiếu những cái như là mình đưa vào đó một cái danh từ thì mình không phải nói là kick không, mà mình nói là like kicking, bunching, okay, hay là throwing a bunch, okay, hoặc là throwing a kick chẳng hạn, đúng không? And furthermore, you have to practice with high intensities. And I do believe it is a cardiovascular exercise where your heart pumps a lot and you would sweat tons of sweat afterward. Đúng không? Ok, về cái môn này mình nói là tired, exhausted. Ở trên mình có thể dùng những từ cũ như là stamina nè, đúng không? You have to endure long hours of kicking and bunching, and it is exhausted. All right, Wunan. So we have F. What are they doing, Wunan?
Playing video games. They are playing video games, right? Okay. Do you believe that video games are harmful to teenagers? Depends. Dùng depends như nào? It depends on the amount of time that young teenagers spend on playing video games, like for about 1 hour. Like as Lại like nữa, One thích cái chữ like khi sao? Bỏ giùm tôi nha. Là thầy nói không có chữ like đâu có vấn đề đâu nè. Okay. So I believe that it depends on the amount of time that they spend playing video games. For instance, with 1 hour per week, I think it should be efficient enough for teenager to develop their cognition, đúng không? Cognitions, cái nhận thức về não bộ, đúng không? Mình có thể thêm là they develop their cognition by solving different puzzles in the game. However, Quỳnh Anh, however, playing too much means that you look at the screen for a long time, and it's very harmful for train both your your health eyes. and your Hại mắt nè, đau mắt nè, train your eyes. It may train your eyes. Okay. And you become addictive to video games. Okay. Nhưng mà đừng có dùng you nha. Teenagers, okay, young people, juveniles, okay, underage, okay, thay vì những từ đó đừng có you. Khi mà các bạn nhớ nha, khi mà giám khảo hỏi mình những cái mà chung như là con người nước bạn hay là teenagers hay cái gì đó thì mình đừng có bạn. Thay vì cái tiếng Việt mình hay nói là bạn, nhưng mà ở trong đó mình nói là người ta, trẻ nhỏ, mình cụ thể hóa cái danh từ ra. Okay, train your eye, that addictive. Rồi lại cho nó trơn đi nè Quỳnh Anh. Go on from the beginning. It depends on the amount of time that teenagers spend on playing game. For Thì playing instance, them 1 là hour per playing week them là gì Quỳnh Anh? can Playing gì? playing games. Playing games, đúng không? Thành nghe là playing them. Okay, go. Nói tới đâu? Amount For of time, for instance, 1 instance. hour per week can help them to Develop increase their cognition. and develop the cognition. But if they spend too much time on playing video games, it means that they spend a lot of time looking at the screen, which can strain their eyes, and also they can easily be addicted, which leads to the bad results in schools and very unhealthy life. Sa đà quá đó, sa đà. Ha, đừng sa đà đủ rồi. Okay. Bad results gì đó thầy thấy nghĩ tới là might become addictive and it may train your eyes. That will be enough. Rồi, okay, next one. Toan. So for G, what is she doing? Không biết cái gì đây, cái này. She's surfing the internet, right? So she's surfing the internet. What kind of content would you view when you surfing the internet? Chia nhỏ hoặc là đi từ cái lớn vô cái cụ thể. What kind of content will you view when you surf the internet? Vì con hỏi được thì ví dụ như là con đi từ cái chia nhỏ này thì ví dụ như con nói news này xong rồi con chia nhỏ ra trong news nó sẽ có cái gì kiểu vậy đúng không? Cái đó cũng dạng là từ lớn xuống nhỏ đó, nghĩa là news, what kind of news, coi cái trang nào đó chẳng hạn.
Yeah. So for me, I usually read news when I'm surfing on the internet. Uh, like, for example, I would read about the COVID-19 pandemic news to know about the about this disease that has been spread all over the world, and I can get more informations, and sometimes how to prevent it too. And I really like to read news, especially every morning, because I can gain more knowledge and also know more about the around world as in my country. Ok, có thể là bây giờ chúng ta vẫn chưa, chúng ta hay nói theo bản năng, nhưng mà chúng ta chú ý nè, là khi chúng ta nói thông tin gì, các thông tin đó thì cái thông tin phía sau nó sẽ nối lên cái phía trước. Chứ chúng ta đừng có đi kiểu như vòng vòng quá, thì nó sẽ đôi khi nó sẽ lặp lại cái ý. Ví dụ như thầy nói hồi nãy á, là bây giờ mình đã arrange trong đầu mình đó là những cái informative content, đúng không? Đầu tiên mình nói là những cái informative content about the current affair, đúng không? Những từ bữa mình học có current affair này, đúng không? Informative, rồi sau đó mình mới nói là mình đưa ví dụ ra là tin về COVID-19, cụ thể hóa ra là số trường hợp nhiễm cases, new cases every day, and để làm chi? Để mà từ đó là tôi có thể là discuss những cái thông tin đó với bạn bè, để chứng tỏ là tôi knowledgeable với tụi nó, đúng không? Và cuối cùng mình chốt luôn là for instance là không phải for instance mà cái habit của mình là mình đều đọc tin tức này vào mỗi buổi sáng. Okay, so I would perform again. Well, to me, the kind of content I usually surf online is rather informative. I mean, I always watch current affair news so that I can discuss these with my friends. For instance, I really enjoy reading about COVID-19 news on articles because I can gain knowledge about new cases and new death cases every day. My habit of reading news is that I always start my day with reading VN Express newspaper. Ok, xong, chẳng hạn như thế thôi. So, ngoài cái việc surfing the internet thì Quỳnh Anh còn nghĩ cô này đang làm gì? What is she doing? Còn một số từ đây là cũng có thể. Ngó vô cái máy tính còn có thể làm gì được nữa không Quỳnh Anh? Reading. Sao hôm nay có vẻ trùng quá nha. Hôm nay bị có cần uống nước tăng lực Quỳnh Anh? Dạ. Ok, rồi. Cái này có thể là reading, còn có thể là gì nữa không? Yeah, movies. Đúng rồi, bây giờ mình nói cái này bằng tiếng Anh coi. Ví dụ như thầy nói là well, so to me, the girl she's looking onto the screen of the computer, so perhaps she may surf the internet, or rather she can read online because, you know, with the widespread of internet, they can do many things online. For example, reading, for example. Okay. Ngoài ra thì cô ta có thể gì nữa? Quỳnh Anh tiếp lời thầy đi ạ. She can also she can also watching some movies. nối dài ra, bởi vì streaming services. Because streaming services is very popular nowadays, and we can subscribe it monthly to watch a Unlimited. variety of films Okay. online. Đúng rồi, bây giờ mình có thể nói là prevalent. Watching, let's say, online movie has become prevalent. Okay, thay vì popular ha, has become prevalent those days. Okay, so this is one adjective. Rồi, chính xác. Rồi ngoài sport, ngoài cái leisure thì hôm nay chúng ta còn học về những từ về keeping fit. Keeping fit là gì Toàn ha? Okay, what does it mean by keep fit?
Can you give me some synonym of keep fit? Be healthy, đúng thầy. Okay. Maybe you are healthy, but you can also be a bit overweight. But if I say keep fit, you have to be in shape. Be in shape. Okay, keep fit, be in shape, keep in shape. Okay. Or you can say stay fit. Okay, tức là giữ dáng rồi. Okay, có nghĩa là cái cân nặng nó vừa đủ ha. Okay. So now we have activities that you have to read, and you underline the phrases in sentence 1 to 3 that best describe your lifestyle or the lifestyle of people in your country. Alright, so now when you agree with one statement, you have to extend it. Okay, so I will do one example. For number 1, if I say, most people in my country think it is important to keep fit because they do believe, okay, they do understand a healthy mind should belong into a healthy body. So no matter of the age, they do work out a lot. For instance, in the morning, when you walk out the park, you will see many old people who do yoga. Okay, with a youngster, they mostly hit the gym after work, and they do they put on weight. Okay, and they do weightlifting a lot. It helps them to gain muscle. For teenager like me, at school, I believe my school have a PE program, so students can also keep in shape. Đó, chẳng hạn nếu mà thầy đồng ý một ý thì thầy phải extend cái đó ra. Okay. Okay, for number 1, Bunan, do you think that most people in our country think it's important to keep fit, or they don't really do anything specific to keep in shape? From my perspective, I think that keeping fit is very important for Vietnamese people because a lot of people are going to the gyms and they go hiking in the parks. Hold on. Hiking in the park được luôn hả? They go for a walk. Okay. In the park. Jogging là đúng không? So we have jogging. And go jogging. Đúng không? Rồi. Rồi như vậy cũng đủ rồi ha. Okay, hồi nãy giống như thầy ha. Okay, so for old hay là middle aged people, they go jogging in the park. Okay, so you can go on. How about you, Toàn? Do you believe most people in our country think it is important to keep fit? Thôi trả lời no, con sẽ đọc đá qua Toàn. No. Là con trả lời no rồi. Đúng rồi, ok. Có nghĩa là con chọn với sau. Bị bắt buộc. Okay. In my opinion, I don't really. I think that most people in my people in my country don't really do anything specific to keep in shape because Vietnamese people usually spend too much time on doing their work, and the result is they don't have much time to, keep in shape, like walking, like jogging in the morning, or go to the gym to practice every day. Rồi nói thêm về cái ẩm thực đi, cái ẩm thực nhanh, quên không phải ẩm thực nhanh, cái thức ăn nhanh đó ha. Ok, nó đã trở nên prevalent. Another thing is fast food, like hot dog, hamburgers, or something, has become really popular and prevalent to Vietnamese people, and recently, and that's also the factor that lead us cannot be. Rồi, ok, bây giờ lead us to a real lazy lifestyle, đúng không? A real lazy lifestyle, ok. Ok, đó, chẳng hạn. Rồi, chúng ta hiểu luật chơi rồi ha, ok.
Bây giờ các bạn, thầy sẽ không cho các bạn lựa chọn theo ý mình, but I would, okay, force you guys into the phrase that you think is correct in your situation. Okay, so for number 2, I keep fit by going running. Okay, I keep fit by going running because Toàn, I keep fit by going running. Because For me, I keep fit by going running because I think that running is the có một cái easiest and cardiovascular exercise, burn fat, stay fit. Hiểu không? Running là cái môn thể thao, nó thuộc nó là một cái môn thể thao cardiovascular exercise, cái mà bump your heart rate tremendously. Okay, that's why you can burn fat easily and I can stay in shape, đúng không? Chẳng hạn như vậy, đơn giản thôi, 3 cái này. Môn chạy. So for me, I usually keep fit by going running because, as you may know, running is a vascular exercise. Cardiovascular. Rồi mình đọc xong cái từ này rất là xịn luôn. Cardiovascular is a cardiovascular exercise. And okay, nói lại đầu với Toàn. Okay, I do believe. For me, I do believe that running is a cardiovascular exercise. That is really which makes our heart pump tremendously. Bump cái gì? Bump our heart rate. Okay, bump our heart rate tremendously. Pump our heart rate tremendously and Okay, tremendously. That means. That means it can help us to burn fat easily. It helps us burn fat easily. Rồi Quỳnh Anh, your turn. I keep fit by going running, nhưng cho lý do khác. I keep fit by going running because it costs almost nothing. It costs almost nothing, and while going running, I can talk to the one I met on the way, and also enjoy the fresh air. And the fresh air and atmosphere, đúng không? Tốt. Nhưng mà hồi nãy mình thể triển khai thêm một chút là wow, I keep fit by going running because I believe this sport cost me almost nothing, except for buying a really good pair of running shoes. Đúng không? Chắc chắn phải có good pair of running shoes. Another thing is I can also enjoy having a talk with a person who I meet on the way running. Okay. Đó, chẳng hạn như vậy. And I enjoy on the fresh air and a friendly atmosphere. Alright. Toàn, next. I keep fit by going to the gym. I keep fit by going to the gym. Because for me, I usually keep fit by going to the gym because I can use on the facilities there and can practice with high intensity. Okay. With professional equipments, đúng không? Professional equipments, I can be trained with a professional coach. Okay,
and they can provide me good advice for my meals. Okay, because I do believe in order to keep shape, we have to combine both exercise factors and your consumption plan. Okay, chẳng hạn như vậy. Number three, continue with none. Number three, I'm quite an active person. In fact, nói bằng từ in fact, I'm quite an active person. In fact, I'm quite an active person. In fact, in fact là cụ thể là đó ha, là bằng chứng là in fact. like Mình xạo đại đi. I try to exercise as much as I can and Rồi kể cái vụ gì mà chạy bộ chiếc webcam đó. Trời ơi, mình tận dụng liền. Mặc dù là mấy bạn tôi nó gọi là nó detest, tức là nó rất là hận. Okay, when we say hate, you can say là detest. Nó detest cái vụ mà chạy bằng chiếc webcam. Nhưng tôi chưa bỏ buổi nào và tôi gọi là còn enjoy cái thời gian này nữa, chẳng hạn như vậy. Okay, so can give example like that. Rồi lại đi Quỳnh Anh. I'm quite an active person. In fact, even though my friends they already detest running in front of detest dùng cho thầy như là động từ nha. They detest là đủ rồi, là đủ độ nặng rồi, không có very nữa. They detest running đúng rồi, kiểu they detest running. Hoặc là they detest the PE period, đúng không? Những cái tiết PE period in my class, đúng không? For instance, they hate running in front of a webcam whenever the teacher requires them to do. Okay, I am. Đó, chẳng sao. Đó, nói lại đi. I'm quite an active person. In fact, even though my friend detests the PE period because our teacher often requires us to running in front of the webcam, but I quite enjoy these lessons because I can I can be healthier, be flexible, more flexible, and like practice things help me to release stress. Cái gì nói gì ghê vậy trời. Mặc dù là dùng từ cũng ổn á, nhưng mà cái gì đâu mà ghê quá. Cái gọi là cái pronunciation. Sao ghê vậy? Gì? Không biết luôn. Suy nghĩ đó. Tại vì cái khi con không có gọi là con không có control được cái cảm xúc đó, hiểu không? Có nghĩa là mình đang khinh bỉ cái việc mình nói, nên thành ra nó biểu hiện qua cái speaking của mình luôn, nhưng mà mình phải hold lại ha, chứ không là nó rất là obvious trong cái speech của con. Ok, có thể nói là mình phải hold cái cảm xúc lại để mình nói là well, I can train to be more flexible and I feel totally relieved. I mean out of stress after the sections. Đó, bình thường đúng không? Mình phải tập sống giả dối một chút ha. Ok, Toàn, your turn. I never do any exercise. Honestly, I never do any exercise because my schedule at school is full and I'm really busy with so much homeworks and also that I need. Mình thay vì mình nói là đúng, mình có thể nói là well, mình đơn giản hơn, cái này mình cũng nói ok. To be honest, I never do any exercise. Well, I don't have time to relax, let alone do an exercise. In fact, my schedule is stuffed with academic subjects, and I have many tasks to finish within a day, and it usually costs me around
bao nhiêu tiếng đó, đúng không? Ok, và thành ra là I don't have enough time to keep myself in shape, đúng không? Ok, mình có thể nói như vậy, đơn giản vậy thôi. Rồi bạn thử lại cái nào again. Academic subjects, rồi những cái môn toán lý hóa vậy đó. Okay. Honestly, I never do any exercise because I'm really busy. My schedule at school is stuck with all academic subjects, and it usually takes me about maybe about 4 to 5 hours learning, and I don't have much time left. Don't have enough time to practice exercise, and it's really hard for me to keep my body in shape. Đúng rồi, ok, good. Đây mình nói, mình thêm chữ let alone cho nó. Okay, I don't have enough time to rest, let alone doing any exercise. Let alone working out, for example. Okay, so that would be the warm up. Okay. For things here, let's talk about vocabulary. Okay, so we have vocabulary to talk about sport. We learn variety of it, but let's add in more adjective here. All right, so now you underline the word or phrases instead of 1 to 3 that best describe how you feel around sport. You do also provide me some information to extend the answer, put in more details. For example, I say, watching sport is tedious if there's nothing else on TV. Okay, tedious tức nghĩa là boring, đúng không? Okay, so we have the word boring here. Vậy thì bây giờ thầy phải extend cái answer nó ra để nó đồng nghĩa với tedious. Okay, so I can say something like, watching sport on television is tedious if there's nothing else to see on TV. Because I'd rather go to the stadium to enjoy watching a live sport. For the reason that I can cheer and support my favorite teams, and I do enjoy the atmosphere, the noisy atmosphere there. By watching in front of the TV, you would lose all the perks. Again, những cái lợi thế ha. You would lose all the perks that you have while watching it live on the stadiums. Đó, chẳng hạn, đúng không? Hãy extend ra. Ok. So we have tedious là nhàm chán, thay vì mình sẽ không có dùng cái chữ nhàm chán nữa. Now you can replace with an adjective, tedious. However, if you say entertaining, okay, what does it mean by entertaining, Wunan? Dạ, kiểu thú vị. Đúng rồi, ok, Wunan, extend this one, sử dụng là watch with friends, ok. Bởi vì không phải ai cũng có thể afford the ticket to go to the stadium to watch live. For me, watching sports is rather entertaining if there's nothing else on the TV, because I can watch with my friends and we can discuss about the match. Không discuss cái match, không discuss là mình cheer, ok, mình cổ vũ á. We cheer match. We cheer for the team, cheer for our favorite teams, đúng không? We can cheer for our favorite team. Yeah, we can cheer for our favorite team, and it costs almost nothing, compared to watching it live on the stadium. The ticket fee is quite high, and not of us can afford it. Okay, good, excellent. All right. Okay, we continue with number two. Playing sport is exhilarating. So I gave you the word exhilarating before. What does it mean by exhilarating? Okay, exhilarating. Đọc là exhilarating. Kiểu như là thú vị. Đúng rồi, cái này gọi là extremely exciting nha, extremely exciting. Thì khi mà mình dùng cái exhilarating này rồi á, thì mình đừng có thêm những cái adverb of degree đằng trước nha. Những cái tính từ này nó mang tính mạnh rồi, như là exhilarating,
exhorting nó đã mang tính mạnh rồi đúng không, nên chúng ta sẽ không dùng cái very hay là extremely đằng trước nữa. Rồi Toàn, extend is one. Playing sport is exhilarating. In my opinion, playing sports is exhilarating because the first thing is we can keep fit by just by playing sports. Although you are really good or really bad at the sport, you still can keep fit and exercise every day. And furthermore, when playing sport is a good way to understand with each other and improve our teamwork more Đúng rồi. effectively Okay, so you can say on the field. right. Okay, so you can say it's like you can specify about the sport that you were mentioning. So for example, I say playing sport. Football, to be specific, is exhilarating because it is a team sport, and no matter you win or lose, you would keep fit at the end of the match. Okay, I mean you can burn some calories after working out. Furthermore, I can also learn how to cope within a team. Okay, develop our teamwork, understand my friends by considering them an opponent. I think it's also a battle of a mind. Okay, a battle of a mind, tức là nghĩa là mình phải đấu trí nữa trong trường hợp này. Alright, so I think it's exhilarating. None, playing sport is a great way to keep fit because Thầy bình tĩnh cho con 5 giây suy nghĩ. rồi nãy giờ có nguyên đóng từ ở đây luôn rồi, chắc chắn là không có cần 5 giây đâu, vô liền luôn. Cardiovascular exercise. Playing sports is a great way to keep fit because like it's a cardio. Ôi trời ơi, sao như người máy người ta, tôi chỉ gợi ý đó, còn mình phải specify nó ra. Giống như các bạn nói là playing sport thì cái sport nào á, ví dụ như thầy nói là playing sport especially team sport like football hay là cái gì đó, volleyball is a great way to keep fit, đúng không? Bởi vì đó nó mới hợp lý được, chứ sport không người ta đâu biết là sport gì đâu mà nó cardiovascular. Again. Playing sport is a great way to keep fit. For instance, playing team sports like football or basketball, like we can get a full body workout and it helps us in like Burn stay in some shape. calories. Also, it burns some calories and in like increase flexibility. So like we can have a better Nãy health. thầy nói được rồi ha. Ok, flexibility nó đâu có liên quan tới cái fit đâu trời. Mình nói cái gì đằng sau mình phải bổ sung cái đằng trước nha, đừng có đi xa đà quá. Ở trong speaking thì người ta cũng không có đòi hỏi các bạn sẽ phải nói 30 giây, chúng ta chỉ cần 20 giây là đủ rồi. Giống như hồi nãy là mình nói là well, I believe playing sport is a great way to keep fit, especially if you participate in team sports like football or volleyball. In these kind of sports, you do have to work out your full body. These help burn some calories, and they are on cardiovascular activities, which mean you can burn fat tremendously. All right, so we have number 3. I'm quite into sports. Okay, nếu mà mình quite into sport thì mình chỉ thích sport từ một chút thôi, đúng không? But if I say I am fanatical about sport, okay, fanatical about,
Và chúng ta có số cuối cùng là fanatical about. Chúng ta sẽ có những cái từ nó đồng nghĩa với fanatical about nè, fanatical about, rồi gì nữa nè, big fan of, okay, I'm a big fan of, okay. So fanatical about, a big fan of có nghĩa là mình rất là thích, mình cuồng cái đó ha, okay. Toàn, so if I say I'm fanatical about sport, có nghĩa là chắc là ngày nào mình cũng phải là chơi cái môn gì đó với bạn bè lúc nào, đúng không? Và chơi nó ra sao, chơi giỏi hay không? Ok, go. For me, I'm fanatical about sports, especially is football, and I usually spend hours watching football on TV every day. Football match time, watching football match. I spend hours watching football matches on TV. On TVs and reading or hear about news on the radio or televisions, and I play football with my friends 3 times a week, and also in the weekends too. And I'm really good at football too, and I really love it. Oh, I really love it. I'm always in the winning teams, right? Okay, good. Okay, so now we have not the least bit interested in. Okay, vậy chúng ta sẽ có cái cụm từ là not the least bit interested in, có nghĩa là không thích chút nào hết ha. Thì những cái cụm từ này nó sẽ nâng cái lexical resource của mình lên trong cái phần thi speaking ha. Ok, nếu mà thầy sẽ phải ngăn cách ra, thầy sẽ có những cái cụm từ là để chỉ về thích hoặc không thích ha. Ok, so I would divide the column into, okay, later you would learn how to express your likeness. Okay, so we have like you like it, you don't know whether you like it or you hate it. Okay, so I would have 3 columns there, and I will put things like fanatical about or a big fan of into the thumbs up column. And if I say not a least bit, okay, interested in, not the least bit interested in means we don't like it at all. All right, not a little bit interested in, we don't like it at all, right? Okay, so we do brainstorm fast, okay, fastly about these kind of sport, all right? So we do it together. Contact sport, we have boxing, okay, những cái môn thể thao có mang tính tương tác. So we have boxing, we're not next contact sport. Còn môn nào nữa không nào? Thì không biết, hồi nãy giờ tất cả các môn võ kể ra nó contact hết á, hiểu không? Có nghĩa là có va chạm với người ta. Martial arts, nói chung martial arts nói chung cũng được, còn không thì mình có thể là jiu-jitsu, we have karates, we have muay thai, alright, they are contact sports. Alright, Toàn, how about water sports? Cái gì mà swimming, surfing, snorkeling. Ok, swimming. Ok, đưa những cái từ nào khó là windsurfing, đúng không? Windsurfing. Lặn là cái gì Quỳnh Anh? Lặn có bình đó, lặn có bình đó. Lặn có bình. Scuba diving, chính xác. Rồi chúng ta qua extreme sports đi nè. Extreme sport, Toàn, môn thể thao nào mà nó extreme? Extreme nghĩa là nó có một tính nguy hiểm gì trong đó đó. Okay, can you name some extreme sports? Cái môn nhảy từ trên cao xuống gọi là cái gì nhỉ? Anyone know it? Bungee jumping, chính xác. Bungee jumping. So we have bungee jumping. Well, have you tried bungee jumping before?
course not. Of course not. I tried it before. In Singapore. It was not actually a bungee jumping, but it is kind of. You were put in a ball of glass, and you are okay. So you were thrown on the not 60s, but I mean like 16th floor to the ground. Okay, you would fall with the gravity of the earth. I feel exhilarating. Alright, so Con next tưởng bungee bungee, cái kiểu này con bungee tưởng bungee nhái, bungee bên Singapore bungee nhái nghĩa là nên thằng nói là it was not really a bungee jumping, but it's kind of right because you are put into one classes of ball, but with a real bungee jumping. There's just only one string which attached to your body, and then you would jump from a height to the ground, and you will be pulled with the strings, đúng không? Nghĩa là nó chỉ cột mình vô cái dây thôi, không còn kiểu kia là bungee jumping fact, ok, kiểu thôi đúng không? Ok, rồi còn cái môn nào nữa không? Toàn Ủa cái extreme sport luôn hả thầy? đúng rồi. Nếu dưới quê thì chắc có trò chọc chó thì nhưng mà chắc cái này không tính đâu, nhưng mà cũng sporty ha, cái đó trò đó cũng sporty ha. Nhưng mà nó chưa được thế giới công nhận, nên là thành ra là nếu mà con muốn cho cái chọc chó thì con phải explain cho cái ông giám khảo biết. Okay, so it's like a marathon, right? But you have something chase after you, a dog. Okay, in this case a rabbit dog. Okay, chó dại. Nếu nó càng dại thì nó càng extreme, đúng không? Ok, chó dại, right? Và sau khi chơi xong nó cũng rất là mang tính gamble, right? So after you get beaten by the dogs, it is like gambling because it depends on the fate of the dog, whether it die or not. Okay, if it die, you doom. Chó mà chết là mình chết, đúng không Quỳnh Anh? Tại sao? Yeah. Tại mình chọc chó xong mà chó nó cắn mình, mà chó nó lăn ra chết là nó bị dại. Rabbits. Ok. Ok, so we have rabbit dog. Ok, nhưng mà thành ra cái trò đó là nó extreme dưới miền quê. Ok. Nhưng mà do you know parkour? Parkour. Đây là parkour chứ không phải parkour ha. Ok, parkour. It is like the French sport. Brian, do you know parkour? Yes, teacher. So we jump from buildings to buildings, right? Alright, we jump from buildings to buildings, and then we have to overcome different obstacles, right? So in order to play the sport, you have to be really flexible, and sometimes you would get big injuries. Okay, and it is really life-threatening. Life-threatening là gì Quỳnh Anh? Kiểu đe dọa tới tính mạng. Đúng rồi, nguy hiểm đến tính mạng. Alright. Here they say skateboarding also an extreme sport. Do you think so, Quỳnh Anh? Do you think skateboarding also an extreme sport? A little bit, because I think there's quite a lot of injuries while practicing skateboarding. So Alright, so it can be considered. if you wear a lot of protective gears, then you are safe, right? But without it, it's kind of extreme. Okay, good. Team sport hồi nãy giờ chúng ta có quá nhiều đúng không? How about individual sport? Toàn, can you name some individual sports which you can play alone? Swimming, marathon. Marathons, all right, running. We have yes, gymnastics. Gymnastics là gì Quỳnh Anh? Dạ, thầy cho con thưa thầy. Dạ đúng rồi, chính xác.
Ủa mình là tên Quỳnh Anh chứ không Ờ. gì nữa. Gymnastics là kiểu thể thao dụng cụ, ý là ở trong cái nhà, sorry, có không? Dạ đúng rồi, thể dục dụng cụ đúng không? Nó có những cái like horseback and they would do different moves on it. Okay, thể dục dụng cụ gymnastics. Also an individual sport. Ok, rồi hồi nãy chúng ta nói về những cái cụm đúng không? Những cái cụm mà để chúng ta respond to whether you like it, you don't like it, or you don't know whether you like it or not. Okay, so now I would like you to drag them into the boxes here real fast. Okay. Nếu mà mình được hỏi một cái câu á, mà nó liên quan tới cái việc là mình thích hay không thích cái gì đó không, thì mình sẽ dùng những cái cụm này đúng không? Để mà mình thay đổi, tại vì mình biết là những câu mà để hỏi về whether you like it or not thì rất là popular in IELTS speaking. Ok. Rồi vậy đầu tiên là I'm not sure whether I like là gì Quỳnh Anh? Where should I jacket? Cái ở giữa. Mình dùng tiếng Anh cho sang cái đi, to the middle columns, right? Okay, to the middle. I'm not sure whether I like. Okay. Rồi nhưng mà giờ chúng ta chơi khó hơn ha, thì sẽ đưa một cái cụm gì đó vô rồi các bạn sẽ phải extend your answer. Okay. Rồi, I often enjoy Toan. Which column is it? The first column. Okay, I often enjoy playing games with my friend on a weekend. Extend cho thầy. Con cái extend cái ý này đúng không? Dạ thầy? chính xác. Cái trò chơi của mình là như vậy. Đưa thầy một ý thôi. Cái trò chơi gì? Cái thầy nhắc về cái trò chơi được thầy? Thì cái trò chơi là cái trò chơi cái trò chơi nghĩa là thầy đầu tiên là mình sẽ drag vào cái nơi đó đúng không? Là thầy sẽ đưa cái ý rồi các bạn sẽ extend ra. Đó, trò chơi là như vậy thôi. Giống như cái nãy là I often enjoy playing game with my friends on the weekend. Rồi sau đó toàn cái extend ra the benefit of it chẳng hạn. Rồi ok. I often enjoy đúng không thầy? Đúng rồi. I often enjoy playing football with my friends because it helps me keep my body in shape and also improve my teamwork effectively. Okay, mình có thể là my working in team skill. Okay, improve my working in team skill effectively. Rồi, Quỳnh Anh biết trò chơi đúng không Quỳnh Anh? So, I'm not really interested in playing chess. I'm not really interested in playing chess because it's kind of boring and I can't focus on the chess for a long time. Đúng rồi, I can't focus to decide my move. Okay, là it takes much time to think when I need to make a move. Alright, good. I hate hanging out with friends. Toan. I hate hanging out with friends. Honestly, I hate hanging out with friends because it usually took me a lot of time. Instead of I can dùng thầy những từ mới stay at home. Thầy bị dùng từ như là time consuming nè. Okay, it's rather time consuming. It's rather time consuming. It's rather time consuming and I can stay at home and doing my homework instead. Okay, rather than that, I can stay at home and do my homework instead. Đúng không? I'm not a big fan of
Okay, I'm not a big fan of live action movies. Mời Quỳnh Anh. I'm not a big fan of. Okay, drag vào đâu đó nè. I'm not a big fan of. The Third. the third color. Đúng rồi. I'm not a big fan of live action movies. I'm not a big fan of live action movies. First is fight. The downside of it. The downside of. Dùng the downside thế cái nào? The downside of live action movies. The downside of it is Diễn xuất tệ lậu của diễn viên. it's like the bad adding up the Bây giờ mình nói là low quality acting of the actors and actress, đúng không? Okay, the low quality acting of actor and actress. Đó, gì nữa không? không biết. Mình phải bây giờ mình ok. Và thường là tôi đã biết được những cái plot của nó by watching anime hay là manga before rồi, chẳng hạn như vậy, đúng không? Cái plot. Rồi, cho thành hai cái lý do đi. Ok. I'm not a big fan of live action movies. I'm not a big fan of live action movies because of its low quality acting of the actors and actress. Another thing Also, is, okay. Another thing is I can easily get the plot by watching let's say animes. Or So manga. it's quite boring. So it's quite tedious to me. Đúng không? It's quite tedious to me. Rồi, next thing. Okay, I have. I don't look forward to. Toàn. Which column is it? The third column, right? Alright, the third column. Okay, next Toàn luôn nè. A lot of people like. The first one. Alright, a lot of people like working out in a park. Because A lot of people like working out in the park, and the benefit of this is they can walk out, they can practice exercise after a long day walking, and they can running or walking mình nói and không doing tốn tiền other đi, đúng không? kind of, Đưa một lý do thôi, không tốn tiền. Ok. and it doesn't cost anything to practice exercise in the park. Rồi ok, nhớ nha, do exercise. Ok, còn practice thì mình sẽ không đi exercise. Do exercise in a park hay là workout. Ok. Right, so these things. Rồi next one, mời bạn Quỳnh Anh. I'm very keen on. The first column. I'm very keen on. Let me think. I'm very keen on. I'm very keen on being a leader of my psych leader club. Psych healer club. I'm very keen on being a leader of my psych healer club. I'm very keen on being a leader of my psychiatric club because Cái này mình không biết nữa, là tôi dẹp cái base luôn nha. ông không biết thiệt. Let me think. Cái gì kỳ vậy? Tự nhiên mình đang làm những cái leaders trong đó mà tự nhiên mình không biết tại sao mình lại keen on cái điều.
Kỳ vậy? Không biết luôn. Không biết cái motivation của mình là gì luôn. Like just because I want to be a leader. Không được. Câu trả lời này không ổn trong thi IELTS speaking. Bởi vì sao? Bởi vì sao? Phải nghĩ ra đại cái motivation đi, mặc dù nó giả dối hay cái gì đó. It motivates me to gì đó. Okay, because being a leader motivates me to be more organized. I can handle my schedule. Đúng không? Yeah. Hoặc là gì nữa? I can also become a really famous leader in the future. Now I'm practice doing it. Okay, chẳng hạn như vậy. Anyway, for the next one, I don't know much about. I don't know much about. The third column. No. Okay. Actually, it's second column. I don't know much about. Nếu mà mình không biết nhiều về cái gì đó, tức là không phải là mình ghét, nhưng mà mình đang phân vân. Ok. Nó thành ra những cái câu nào mà you are unsure about the answer, you can try and you can say I don't know much about. Okay. Ví dụ như là bây giờ là okay, I don't know much about how to play tennis. Quỳnh Anh thử nào. I don't know much about how to play tennis. Rồi sau mình nối dài là như thế nào? I don't know much about playing tennis as I don't watch it very often, but there's something I knew that tennis is like individual or doubles plays. Hồi nãy đâu có dùng cái chữ individual đâu, người ta gọi là it is a single or double. It can play as single or doubles. Okay. It can play as. It can play as single or doubles, and we hit the ball over the racket. So yeah, over the racket, with the racket over the net. With the racket over the net. Rồi ra xong. And đó hả? Còn còn thêm vô and. Thôi được rồi ha, nhưng mà nhớ nha, ở trong đó không có ai nhắc cho mà thôi được rồi nha, mình nhắm cỡ đó là được rồi, là mình được rồi. Ok, đừng có sa đà vô cái gì đó hết nha. Alright, so the not many people like we know is right here. Ok, nhớ nha, đây là những cái cụm từ mà mình cứ nghe một cái câu là are you interested in, hoặc là are you keen on, hoặc là do you enjoy, thì mình có thể là paraphrase bằng những cái này. Ủa còn một cái nữa đâu rồi? Ok, 11 cái luôn hả? Maybe I missed one. But you guess, do you understand the idea, right? But okay, next thing, you are going to listen to one sport. Okay, xong cái này toàn có kiếm được mắt kiến chưa? Honestly, I can't find it. Okay, you haven't found it. Okay, let me give you a hint. Maybe you drop it into, in the toilet. Are there any buckets? Or is there a bucket? Có một cái thùng nước hay gì ở trong cái toilet của mình không? I think you drop it there. Có cái thùng có cái thùng rác, nhưng mà tất nhiên con sẽ không bước cái ký vô cái thùng rác này. Có cái thùng nước hay gì không? Maybe you drop it there. Dạ không hả? Okay, maybe it near the mirror. Kiếm gần ở chỗ cái kiến. Đó, thầy đang dùng sức mạnh tâm linh. Thầy nghe được kinh nghiệm ghê. Kiếm gần cái kiến á. Nó có thể ẩn sau những cái ly cũng bằng kiến. Cũng check 3 lần hơn thầy mà nó không có. Không có luôn hả? Ok, đó là những cái nơi đó hay. Rồi, cái nệm nó nằm trong gọi là cái kẹt nệm đó. Kiếm rõ chưa? Tôi nghe professional ấy thầy, nhưng mà đáng tiếc là không. Không luôn hả? Rồi ok.
Hai chỗ đó là nó có thể là có 3 nơi nha, là có thể là nó rớt vô một cái, tại vì những cái mà nó trong suốt hoặc là những cái nào mà nó ẩn giấu nó sẽ không tìm thấy được, như là cái thùng nước nào, đúng không? Có thể mình tắm hay gì đó nó rớt cái đó. Thứ hai là có thể là mình đánh răng rửa mặt đó, mình để ngay cái ly mà nó cũng là cái ly ký thì nó sẽ nằm khuất cái đó, sẽ che giấu. Và cái thứ ba là nó có thể là nằm trong cái kẹt giường đó. Lát nó sẽ lòi ra, ok, lát nó sẽ lòi ra những cái nơi đó, con sẽ thấy là sức mạnh tâm linh của thầy nó chỉ có những nơi đó thôi, đúng không Quỳnh Anh? Có khi nằm trước mặt nó thầy mà nó không thấy. Thì đó, mấy thằng cận nó vậy. Ủa Quỳnh Anh không có bị cận không? Dạ có thầy. Ủa sao đâu thấy đâu kiến đâu ta? Tại vì con thấy hình con chụp đeo kiến đó, không đeo kiến nó đẹp hơn nên con đang không đeo kiến luôn. Mệt mỏi vậy đó. Ok rồi vậy, nhưng mà cận nhiều không? Chắc đâu tới nổi đúng không? Cũng 5 độ mấy 6 Trời độ. ơi, cái gì ghê vậy? Toàn mấy độ? Tại vì con đọc truyện xong rồi kiểu con không bật đèn sáng đủ. Đọc truyện mà lén lút là không có được. Đọc công khai chứ đọc lén lút. Còn Toàn mấy độ? Con hơn nó chắc nhỉnh hơn nó nửa độ á thầy. Chắc 5 độ rưỡi thôi. Mình có 4 độ rưỡi, mình nghe mình mệt mỏi. Có nghĩa là mấy bạn này là tháo ra là khỏi thấy đường rồi, đúng rồi. Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ nghe một cái bài. Ok, so you have to start first. You have to guess what sport it is. Okay, so while you listen, you have to take notes. Okay, I want you to take note. Chuẩn bị nghe và take note ha. Ghi được cái gì thì ghi ha. Okay, but at the end you have to guess the sport. And then you will have to write down some vocabulary that you may learn from the listening. Được chưa? Nhớ là luật chơi chưa? Bây giờ mình nghe rồi mình làm gì Quỳnh Anh? Dạ nghe xong rồi đoán cái môn đó. Đúng rồi, xong rồi đoán. Nhưng mà trong lúc nghe mình làm gì? Trong lúc nghe mình làm gì? Dạ ghi lại. Đúng rồi, mình take notes, đúng không? Bởi vì sau khi nghe xong, ngoài cái việc đoán cái môn thể thao này, mình còn sẽ phải đoán một số từ dựa vào cái note mà mình đã take note. Okay, so are you ready to take notes? Okay, so let's take a piece of paper and then we will start taking notes together. Okay, this is the money. Alright. Thầy cái này nó vẫn là nằm phần speaking thôi thầy. Dạ đúng rồi, vẫn là speaking. Ủa giờ speaking, bây giờ mình speaking mình không kết hợp được listening à? Này nó thắc mắc gì? Sao? Được speaking ơn thầy. Dạ rồi, bây giờ chuyển qua reading đúng không? Dạ. Này Quỳnh Anh đầu nha Toàn nha. Chứ này không biết. Sao Toàn reading được không? Rồi ok, bây giờ sao Toàn? Dạ được. Ok, này ban đầu thầy thầy cũng biết các bạn sẽ bắt đầu stress, nhưng mà bây giờ sợ con không đọc được thôi. Rồi ok, tôi bị quay như chân trống nha. Nãy giờ tôi cũng chiều cho qua speaking, rồi bây giờ đòi qua reading. Dạ rồi, kéo xuống đây giùm tôi. Alright, nhưng mà nhớ là chúng ta đang post lại cái chỗ là cái phần đó nha. Okay, so next time we resume. Okay, so now let's try the next type of reading. Two phones not given. Ủa thầy nói thấy reading, thầy thấy speaking nó rất là dễ chịu, mà mình chỉ cần nói nó cứ tuôn trào thôi chứ có gì đâu mà mình phải stress vậy Quỳnh Anh. Con có phụ chuyện cái mấy môn liên quan tới ngôn ngữ như kiểu văn, tiếng Anh này kia thầy. Rồi vậy là cái môn của tôi giống như là cái môn cũng là bị vô cái list ghét đó đúng không? cái list căm thù đó. Rồi
Dạy cái môn cảm thấy nghiệt ngã quá. Ngôn ngữ nó cũng mang tính sáng tạo, cũng như chúng ta cũng lắp ghép này kia được mà, đúng không? Cũng rất là hứng thú. Anyway, ok. So, two phones not given. Hồi nãy chúng ta đã nói về chủ đề thể thao, đúng không? Thì hôm nay chúng ta sẽ đọc một bài thể thao, và nhân tiện đó chúng ta sẽ giới thiệu một cái loại bài two phones not given. Và qua đây thì chúng ta sẽ học được cái kỹ năng để làm bài two phones. Nhưng mà cái bài này lát nó cũng có speaking. Có nghĩa là cái speaking. Cái này nó lạ, có nghĩa là lát con phải tranh luận, hiểu không? Tại sao mình chọn two, tại sao mình chọn phones? Cái trò chơi nó vậy rồi, ai biết được. Okay. Cái trò chơi nó vậy, lát cũng phải tranh luận. Ok, nhưng mà cái này mình không phải extend ý, mà mình chỉ tranh luận trên những cái có sẵn thôi, nên nó sẽ đỡ hơn cái speaking kia. Mình muốn làm bác sĩ tâm lý thì ít nhất mình phải giỏi văn chứ ha. Rồi, ok. Muốn tìm thêm thôi chứ. Ok, rồi. Bây giờ chúng ta sẽ đọc về different sports. Như chúng ta biết rồi, là cái việc đầu tiên khi chúng ta đọc một cái bài reading thì cái đầu tiên vào mình phải làm gì, Toàn nhớ không? So for the first one, what do we do? First thing first. Kiểu là mình lướt sơ nguyên cái bài. Đúng rồi, we skim for global understanding. Okay, so for step A, I would say that you skim for global understanding. Okay, by skim for global understanding, first, I believe you have to read the title in order to expect what you are going to read. Okay, Winan, the title here, unusual sport. What kind of information are we going to read? Like the information about sports. Có thể cụ thể hơn không? Hợp lý nhưng mà cụ thể hơn được không? Toàn, nó là gì? Sport nhưng mà nó phải làm sao? Đừng có đưa tôi chữ unusual ra, paraphrase chút nha. Không thì từ từ thầy cho con hỏi là mình đang kiếm cái bài đó đâu vậy? Tại vì từ bữa nếu con kiếm thì con sẽ nhìn vô màn hình xe và con thấy liền, nhưng mà giờ thì không. Ý là thì cái link để bấm vào nó ra cái bài đọc là đâu vậy thầy? Thầy bình tĩnh lại đó. Thầy bình tĩnh lại đó. Ok, để mà bình tĩnh mà giải thích á, thì cái này nó nằm ở dưới cái bài speaking hồi nãy, con thấy chưa? Đó. Nhưng mà cái cuốn sách này của chúng ta nó sẽ được gọi là phân chia theo nhiều trang. Hồi nãy chúng ta đã xong cái trang lead-in rồi, rồi xong rồi đúng không? Bạn Quỳnh Anh dở chứng, phải không Quỳnh Anh? Xong lead-in cái phần dở chứng, thầy đang chỉ nhắc lại cái sự kiện hồi nãy thôi. Xong cái lead-in cái bạn Quỳnh Anh dở chứng thì chúng ta lên speaking, chúng ta lại quay ngược lên trên đây, đúng không? Nhưng mà bây giờ chúng ta quay ngược xuống dưới lại đây phần reading. Ok, sau khi bạn dở chứng tập 2 là bạn đòi reading, thì bởi vì chúng ta đã xong phần leading rồi nên chúng ta sẽ nhấn vào cái tab số 2, đó là T4 not given. Đó, thầy nhẹ nhàng nhất có thể. Đó là tại vì Toàn không mất kính nên là con cái gì mà lộn tên của bạn luôn, như bạn tên là Toàn chứ không phải là Tài. Dạ Toàn, ý là tại Toàn nó không có kính thì con nói là lên speaking rồi, nó ok rồi, nhưng mà đúng, thầy biết rồi, nhưng mà bây giờ con phải chịu nhận lỗi là của mình đi, chứ thầy đâu có nghe người ta phàn nàn gì đâu, thầy nghe từng con không mà. Đúng không? Ủa thầy đâu biết đâu, thầy nghe từng con không mà. Đó, thì Toàn tìm thấy được chứ Toàn? Vẫn chưa? Dạ rồi thầy. Dạ rồi, mọi thứ vẫn trong tầm kiểm soát nè. Ok rồi nha. Ok. Chứ thật giờ thấy Quỳnh Anh là nó không có kiểm soát nữa. Nói mà nó không nhớ nói luôn. Có nói Quỳnh Anh? Thì tại vì nó không nhìn được chữ rồi, ok. Speaking thôi. Rồi bây giờ mình thầy thấy một người nhỏ nhen rồi nha, thầy thấy con người nhỏ nhen nữa, mình đã chịu trận lần trước rồi, bây giờ người ta có nói gì mình cũng không có được đổi cái nội dung nha. Ok, mình chịu trận tới cuối cùng luôn.
Rồi, bây giờ chúng ta thấy là cái tiêu đề bài ở đây nó là unusual sports. Thì bạn Quỳnh Anh đã nói chúng ta thấy là chúng ta chuẩn bị đọc về những cái sports, đúng không? Nhưng mà những cái sports này nó sẽ phải như thế nào Toàn? Nó phải unusual nữa không mà luôn. Bây giờ mình đang dự đoán những cái thông tin mình sắp đọc này. Honestly thì con cũng đang tính trả lời là unusual sport đó thầy. Nhưng mà bây giờ con ví dụ như là con kiểu như là con là làm cho giáo viên vui lòng, là giáo viên đã dạy mình gọi là mình biết được paraphrase thì như con hãy nói là wow, we're going to read about some uncommon sports chẳng hạn như vậy, đúng không? Uncommon sport, weird sport, đúng không? Đó, trend sport, đó, đưa những cái paraphrase như vậy, giáo viên cảm thấy mát lòng mát dạ này kiểu này kia, đúng không? Ok, rồi đó coi như con vừa nói ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu scheme ha, chúng ta sẽ bắt đầu scheme. Thì đối với cái đoạn bài này nó khá ngắn thì thầy sẽ sử dụng 1 phút 30 giây hoặc là maximum là 2 phút để scheme nó thôi. Scheme là mình chỉ cần biết structure của nó and then we do real fast. Okay, now we scheme together. Xong rồi đó. Okay. Next things. Alright, so that's it would be called skimming for global understanding. Chúng ta chỉ dành nhiêu đó thời gian để chúng ta skim for global understanding thôi ha. Rồi, bây giờ chắc chắn là khi người ta skim xong á thì người ta mình mới cái mục đích skim này để làm gì của anh nhỉ? Cái mục đích skim nhanh này để làm gì? Chỉ là get a general idea. Get a general ideas. Nếu mà mình sẽ đi xuống cái bài phía dưới để mình coi là cái bài phía dưới nó là loại bài gì. Đối với thầy, khi thầy dò xuống phía dưới mà thầy thấy là ok, đây là những cái cặp bài true false not given á, thì cái mục đích scheme for global understanding của thầy này á, là không phải để get the general idea nữa mà là để locate the information quickly ha. Cái mục đích ở đây của thầy á là sau khi skim xong đối với cái loại bài true false not given này nè, là nó giúp thầy locate the information quickly, có nghĩa là mình sẽ biết được cái đó nằm ở đoạn nào để mình tia nó tới nhanh hơn. Ok, so I would say it helped me to locate which, let's say, paragraph contained the information. Okay, which that contained the information that we want to find. Alright, đoạn nào chứa thông tin mà chúng ta cần tìm. Alright, okay, for example, in statement number 1 thì chúng ta sẽ thấy được là this is a sport which is trying to get into the Olympic Games. Thì rõ ràng hồi nãy chúng ta skim rồi thì chúng ta mới biết là cái statement number 1 này á
nó nằm ở đoạn nào nha. Okay, so guys, give me the answer here. Cái sport này nó trying to get into the Olympic Games. Which one? Toàn đang căng mắt và đang hận Quỳnh Anh lắm. Mình sống sao để bạn hận, thấy chưa? Hãy biết mà. Tại hận lắm, thấy chưa? Quỳnh Anh thấy chưa? Thấy mình hại bạn thế nào chưa? Mình đọc nhanh bao nhiêu bạn giống như là bạn bị mờ ảo, đúng không? Bạn nhìn cái Olympic Game mà bạn nhìn ra thành cái Asian Game nè, đúng không Toàn? You know what I mean, right? Hình như là vậy thật. Đúng không Toàn, đúng không? Dạ. Đó, mình hận Hợp lý thầy. đó, thầy nhìn thầy biết là lộn gì luôn, Asian Game. Còn mấy người nhìn rõ rồi thầy thấy cái bóng rất là nhanh, bi rất là nhanh luôn. Coi như là những cái người đó người ta gọi là inconsiderate, những người mà không biết mà thấu hiểu với những người khác, người ta gọi những người inconsiderate. 4 tiếng sinh nhật thầy, 4 tiếng sinh nhật thầy rồi nha thầy. Ôi rồi, ok, đã thầy tu lại rồi, ok. Những người đó là thầy không có nói nhiều nữa, nhưng mà đáp án là B, đúng không? Olympic status, right? Because they hope to get Olympic status for the sport. Statement number 2, they asked, this is a sport which has been played for more than 1,000 years and is based on activity most of us know. Ok, vậy hai cái từ khóa chắc chắn là khi chúng ta đọc một câu thông tin thì ở đây chúng ta có hai cái từ khóa, đó là 1,000 years và cái gì nữa Quỳnh Anh? Dạ là based on an activity most of us know. Đúng rồi, ok, chúng ta có hai cái key ideas here. Và chúng ta sẽ biết là hồi nãy chúng ta nhớ là chúng ta skim là cái statement number 2 này nó sẽ nằm ở đâu. Cái này Toàn nhanh rồi, chứ không mà thầy là trách Quỳnh Anh nữa. Quỳnh Anh tìm ra chưa? Thầy bình tĩnh con anh tìm, tôi mới mất tiêu. Trời, giờ nó làm như nó scan luôn rồi đó. Ok, E, chính xác, E. Vậy thì chắc chắn là cái bước mà để chúng ta locate information á, thì các bạn biết là chúng ta phải làm cái gì nhỉ? Chúng ta nhảy qua cái send node chúng ta trước khi chúng ta qua cái câu số 3. Tức là after we skim and we know the purpose of skimming is to locate which paragraphs that contain the information. But in order to locate the information for step number 1, what do we have to do? Toàn, hồi nãy thầy nói là we have two keywords. And from the keywords, we know which paragraph contains the information. So what do we have to do with the statement? We need to find the keywords that locate in the paragraph. Bây giờ chắc chắn là bước thứ nhất là mình sẽ phải so we have to analyze the keywords in a statement, đúng không? Ok. Vậy cái step number 1 nó thường là trong true false not given thì người ta sẽ đưa mình những cái gọi là statements. Ok. Vậy thì cái step number 1 là mình sẽ understand the statements. Ok. Rồi sau đó thầy mới bóc tách ra những cái keywords của nó, đúng không? The statement. Rồi sau đó là thầy mới underline keywords. Thì lát nữa đây thầy sẽ nói cho các bạn biết là chúng ta sẽ có hai loại keywords. Ok. Cái keywords đầu tiên thầy gọi là locating keywords. Ok. Đó là những cái từ khóa mà nó giúp mình tìm ngược lại trên đoạn. Ok, so for number 2, đó là những cái từ khóa là 1,000 years. Ok. Most of us know, đó là những cái locating keywords. Nhưng mà lát có một cái loại keywords khác nữa thì sẽ nói về nó sau. Nhưng mà bây giờ nó xác định những cái nào mà giúp cho mình tìm được ha. For number 3, a sport influenced by two very popular sports.
Vậy thì bây giờ cái locating keywords của thầy ở đâu nào, Quỳnh Anh? For number 3. Gì à? Có một cái đoạn im lặng đây. Trời, rớt mạng rồi. Tới giờ này là Quỳnh Anh nó bị rớt mạng. Đúng giờ luôn, rớt mạng rất là đúng giờ. Hôm nay là sinh nhật thầy hả thầy? Trời ơi, kìa, con có theo dõi tin tức quốc tế. Không, con tàn đấy, con thấy là thầy có đi đăng ký post trên Zalo là thầy đã có gợi ý, tức là mấy ngày nay thầy có gợi ý liên tục rồi đúng không Quỳnh Anh? Nó mới vô lại nó không biết gì luôn. Online nói chuyện được chưa Quỳnh Anh? Ổn chưa? Không nghe rồi, không nghe tiếng rồi đó. Ủa sao hình đây mà không thấy người ở đâu vậy? Hello Quỳnh Anh. Rồi rớt nữa. Bài luôn rồi thầy. Sinh nhật của thầy là thầy phải quảng cáo đầy đủ mọi phương tiện hết rồi. Thầy thông cảm con phải là người trong câu lạc bộ Psykiller thầy. À, chứ Psykiller là nó phải biết, nó phải đón đầu tin tức. Đúng rồi thầy, đón đầu đời kỹ lưỡng lắm. Đón đầu tin tức xong rồi tại vì muốn nhờ người ta like dạo hình sinh nhật của mình, hiểu không, nên phải gọi là boss lên cái xong rồi đi like của người ta lại để người ta vô like lại của mình những cái người những cái người đó người ta gọi là attention seeker. Attention seeker. Đúng rồi, tiếng Anh đúng rồi đó, attention seeker. Attention seeker Quỳnh Anh hiểu không? Dạ, không có lỡ đạp dây mạng rớt ra. Rồi lỡ đạp dây mạng rớt ra, có vụ vậy luôn. Nhưng mà hồi nãy thầy mới cho Toàn từ mới gọi là attention seeker, và cái tính từ là attention seeking. Mình đoán được đó là có nghĩa là gì không? Attention seeker. Dạ không. Là mấy người á, gọi là người ta sống bằng cái sự mấy cái like, mấy cái chú ý, rồi mấy cái trời ơi, hiểu không? Đó là những cái attention seeker. Người ta có thể là người ta tạo cái nhóm này nhóm kia, hay là người ta làm những cái gì mà đáng chú ý này chú ý nọ để cho người khác phải chú ý tới mình, thả like cho mình, hay là tung hô gì đó mình lên, thì người ta gọi đó là những cái attention seeker. cái đó thầy hả thầy? Gì vậy con, sao gì con chơi gấp lửa bỏ tay người vậy? Thầy đâu có nói, thầy đâu có nói con mà sao con bỏ qua cho thầy là sao, đúng không? Đó thầy thầy chỉ giới thiệu từ mới thôi chứ không có gì á. Okay, thầy chỉ giới thiệu từ mới thôi. Rồi Quỳnh Anh, thầy muốn hỏi là number 3, cái từ nào giúp cho thầy locate the information? Yeah, influenced by two very popular sports. Đúng rồi, influenced and then two very popular sports. Okay, two very popular sports. Chính xác. Vậy thì number 3 này nó sẽ nằm ở đoạn mấy nè? Okay, here you go. Yeah, okay, so we have two different answers here. Okay, Toan, if you say D, can you find me two popular, influence, and then popular sport? Okay, so you say D. The two sport I get is boxing and chess. Boxing and chess.
Nhưng mà ở đây chúng ta còn bị dính một cái từ nữa là ảnh hưởng bởi. Còn cái này có phải là ảnh hưởng bởi không? Cái đi nè, mặc dù chúng ta đều thấy đây là two popular sports đúng không, nhưng mà nó không có ảnh hưởng bởi. Nhưng mà ngược lại Quỳnh Anh nói là A, vậy thì cái chữ ảnh hưởng bởi đâu Quỳnh Anh? Có nghĩa là cái khúc mà many of these are mix of existing sports. Đúng rồi, with elements đúng không? Element added. Đúng rồi, chính xác. Đó là mix nhưng mà nó có một cái twist là element added. Vậy thì nó bị ảnh hưởng chứ nó không hoàn toàn, đúng không? Còn nếu mà đi thì nó sẽ là hoàn toàn là hai cái môn này rồi, boxing and chess. Okay, so it is nên thành ra ở đây A would be a better answer in the situation. Ok, nhớ như các bạn ha. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ, hồi nãy chúng ta nói là chúng ta có hai loại từ khóa để mà chúng ta tìm ra thông tin. Thì cái loại từ khóa đầu tiên thầy gọi nó là locating keywords. Thì cái loại từ khóa thứ hai á, thì thầy sẽ gọi nó là cái decision keyword. Ok, decisive ha, decisive keywords. Thì như chúng ta đã biết rồi, locating keywords thì để là locate where the information is. Nhưng mà cái decisive keywords này nào lát nó sẽ giúp cho chúng ta quyết định được là whether the information là true, false hay là not given. Okay, so later we would have to do that. For number 4, a sport which may involve repeating a word. Okay, Toàn, which would be my keyword here to locate information? Repeating a word. Đúng rồi, involve repeating a word. Okay, so now we have to find the information about a paragraph which requires to repeat a word. Okay, but in this situation, although the C is the correct answer, but I can't find the word repeating a word. But instead, what do I find? Gunan, what did I find? Thầy đâu thấy repeating a word ở đây đâu nhỉ? Thay vào đó. Cái là catch the others. Ủa gì vậy? Cái gì? Còn cái gì bắt người ta, đâu có liên quan gì tới repeating a word đâu nè. Nào, cái chỗ nào repeating a word? Toan thấy không? Thấy cái chỗ này, cái chữ nào là cái chữ thay thế cho cái chữ repeating a word? Con đoán là ở cái chỗ chant the word gì đó. Chant tức là mình tụng á ha. Ví dụ như là tụng kinh này sao rồi Quỳnh Anh? Ghi hỏi tụng kinh. Chant a prayer là tụng kinh ha. Chant a prayers là tụng kinh. Nhưng mà nếu mà đạo Thiên Chúa giáo đọc kinh thì ta sẽ đọc say a prayer. Nếu đạo Phật á, tụng kinh là chant a prayer. Ok, là tụng kinh á ha. Ok, vậy thì bây giờ tụng tức là sao? Lặp đi lặp lại. Ok, chant. Vậy ý thầy ở đây muốn nói cái điều gì Toàn nhỉ? So when we have a keyword and we find it thì nó là sao? Kiểu như là nó có thể là synonym hoặc là paraphrasing. Đúng rồi, chính xác. Keywords
Sometimes. Cái locating keyword và cả hai thứ keyword này luôn nha, là sometimes, paraphrase. Nên khi chúng ta ưu tiên tìm keywords đó thì chúng ta trong cái statement đó chúng ta ưu tiên cho những cái từ nào nó khó paraphrase, chúng ta sẽ tìm cho nó dễ hơn. Okay, so in some case they paraphrase and you have to understand the paraphrasing in order to find a word. Okay, so number 5, a sport which involve two activities which are very unlike each other. Okay, Quỳnh Anh, keywords please. Yeah, involves two activities unlike each other. Đúng rồi. Vậy thì cái two activities đây là keyword đó, thầy locate information đúng không? Nhưng mà nó phải gồm một cái unlike each other nữa, và hồi nãy dĩ nhiên đó là cái đoạn nào Toàn nhờ? Đúng rồi, chính xác, cái đoạn này mình làm lộn. Rồi. Tips and tricks. Trong mục tips and tricks này á thì may mắn là cái loại bài true false not given á nó sẽ bố trí câu hỏi theo thứ tự cái mà chúng ta đọc. Tức là sao Quỳnh Anh nhỉ? Là kiểu cái câu đó liên quan tới paragraph A thì cái câu ở dưới nó sẽ nằm ở paragraph B. Chính xác. Vậy thì vì cái này chúng ta có thể lợi dụng được. Kiểu như là nếu mà các bạn tìm thấy the first statement, bạn tìm thấy rồi đúng không, và trả lời được nó là true for example. Ok, tới paragraph tới câu trả lời thứ hai, cái statement số 2 á, thì mình chưa có kịp tìm thấy, nhưng mà mình tìm thấy cái statement số 3 là false đúng không, thì mình chắc chắn là cái information của câu số 2 nó nằm phải kẹp giữa câu 1 hoặc và câu 3. Mà nếu mình không tìm được cái information cho câu số 2 thì nó sẽ là not given. Okay, so you can apply the trick here in order to save your time while you doing to false not given. Okay. Rồi vậy chúng ta đưa cụ thể luôn là hồi nãy chúng ta cái step number 1 này là chúng ta sẽ phải keyword rồi tìm nó ngược lại. Vậy thì khi mà chúng ta qua step number 2 thì chắc chắn là chúng ta đã lấy chúng ta đã xác định được thông tin rồi đúng không? Và chúng ta sẽ từ cái decisive keywords này chúng ta mới nối lên với cái thông tin phía trên đúng không? Okay, so for step number 2 we use the decisive keyword and you compare with the information in the text. Thì cái bước số 2 nè, thầy sẽ áp dụng kỹ năng đọc kỹ. Ok, tức là thầy đọc read intensively. Bởi vì sao đọc kỹ? Lúc đó là mình đã lọc được thông tin rồi. Cái lát chúng ta sẽ cụ thể sau. Tức là chúng ta đã lọc được thông tin rồi, nó chỉ còn khoảng vài dòng thôi, 1-2 dòng gì đó thôi. Vậy thì chúng ta phải đọc kỹ 1-2 dòng này, bởi vì cái loại bài này nó ưa lừa chúng ta theo một cái số distraction và trap sau đây, lát chúng ta sẽ học tới. Nhưng mà ở đây chúng ta sẽ nói tới một cái kỹ năng đọc mới, đó là read intensively. Ok, rồi bây giờ không nói dông dài nữa, chúng ta sẽ áp dụng vô luôn. What do I mean by read intensively? Okay, so for number 1, question number 1, we know that we have 2 layers of chess boxing only need to reach a high level in one of the activities. Thì như chúng ta làm theo bước thì bước đầu tiên là chúng ta sẽ phải hiểu cái câu này đúng không? Quỳnh Anh, cái câu này tức là gì nhỉ? Yes. Con hiểu, con có giải thích sao? Ok, nó tầm bậy, không phải tầm bậy nhưng mà cái ý của mình nó như thế nào? Ý là cái người chơi này nó không chỉ cần đạt được cái level cao ở trong hoạt động đó. một cái hoạt động đó thôi đúng không? Chỉ một trong 2 cái hoạt động đó thôi. Ok, đúng không? Vậy chắc chắn là lúc này Toàn mới tìm được đâu là cái từ khóa giúp mình định vị cái đoạn này. Cái đâu là cái locating keyword này?
Con người giỏi nhất chắc là chessboxing. Chính xác, chessboxing là locating keywords đúng không? Vậy cái decisive keywords ở đây là đâu Quỳnh Anh nhỉ? Yeah, only need to reach a high Đúng level rồi, in one. only nè, reach a high level in one of the activities. Ok. Thì lúc này á mình phải đọc mình biết được cái chỗ đó nó nằm ở đoạn D. Đúng không? Và mình sẽ phải đối chiếu cái thông tin là only need reach a high level in one of the activities. Tức là bây giờ mình sẽ đọc cái chỗ nào Quỳnh Anh phân loại cái chỗ đó đúng rồi mình đọc kỹ được không? Dạ cái câu cuối. Ok, cái câu cuối chính xác. It is a difficult sport as players need to be very good at two very different activities and be able to switch quickly between the two. Ok, vậy khi mình đọc và mình compare with the information provided in the statement thì Toàn có thể quyết định được đây là thông tin như thế nào. Two phones are not given. Là false đúng không? Đúng rồi, vậy thì bây giờ mình sẽ xác định là thế nào là true, thế nào là false và thế nào ok. Và sau đó step số 2 là mình decide, ok, decide whether two phones are not given đúng không? Vậy thì theo Toàn thế nào là true? Thông tin như thế nào được gọi là true? Theo nghĩa là kiểu mình kiếm được cái information đó với lại Đúng kiểu rồi, có nghĩa là mình kiếm được và những từ này nó phải paraphrase đúng không? Ok, nó match and paraphrase, ok. True tức là nó match, ok nhớ nha, match and paraphrase. Okay, of the information provided in the text. Nhớ rõ là nha, cái loại bài này nó khác với lại yes, no, not given. Nó có một cái twist một chút xíu. Hôm nay chúng ta nói về two phones not given thôi ha. Còn yes, no, not given nó như thế nào á thì cái tập tiếp theo mình sẽ nói nó. Ok, nên chúng ta nói về two phones thôi. Còn thế nào là false Quỳnh Anh nhỉ? Two false not given thôi. Thế nào là false? Ý là mình tìm được cái thông tin liên quan nhưng mà nó không có đúng. Nó contradict. Ok, nó contradict with the information you found. Ok, có nghĩa là the information in the text ha, information in the text contradicted. Ok, contradict with the information in the statement. Thế nào là contradict? Tức là trắng và đen, tức là yes and no, tức là nó phải là 180 độ. Vậy thì cái false với lại cái not given này nó sẽ khác nhau như thế nào? Thứ nhất thầy sẽ nói lại, nếu nó false thì mình sẽ sửa lại được cho nó đúng. Nhưng nếu mà nó not given thì mình sẽ không có thông tin để sửa lại được cho nó đúng. Ok. Vậy thì trong not given á, thì thầy sẽ có hai loại thông tin, đó là not found hoặc là irrelevant. Ok. Tức là thông tin không liên quan. Ok. Not found information or irrelevant information. Nhưng mà thầy thấy á, phần lớn nó sẽ là irrelevant information nhiều hơn. Ok. Tức là thông tin không liên quan á. Và để phân biệt giữa false và not given á, thì false là mình sửa lại được cho đúng. Còn not given á, thì mình sẽ không có thể dùng thông tin đó để sửa lại được cho đúng được. Bởi vì các bạn hay nhầm lẫn giữa false và not given lắm. Rồi vậy thì cụ thể là ở đây chúng ta vừa mới thấy được đó là with number one we say it's false, right? Rồi ok, for number, bây giờ chúng ta mới thử cái true false ha. Đây người ta không có nói gì nhiều về, người ta chưa có nói tới not given. So for number two, Buzkashi got written rules long after the game first started. Ok. Rồi bây giờ chúng ta nhanh luôn, chúng ta cứ làm theo bước và we know that number two is a true or false.
Bukowski chắc chắn là từ khóa nè. Bukowski got written rules long after the game first started. Đúng rồi, chính xác, đó là two các bạn ha. Ok, chính xác. Rồi, bây giờ chúng ta thử câu số 3. Rochambeau can be played by anyone, even children and elderly. Ok, đoạn nào là người ta sẽ nói về cái trò Rochambeau? Quỳnh Anh? Hình như là đoạn cuối. Đúng rồi, đoạn Y. Cái này nó chưa có phải là bài thiệt nên cái tips mà hồi nãy thầy nói về theo thứ tự á, là nó chưa có được hiện thực hóa nha. Nhưng mà khi các bạn vào làm bài thiệt á thì nó mới được hiện thực hóa. Ok, là nó sẽ theo thứ tự, còn đây người ta để lung tung để các bạn practice cái việc locate information thôi. Rồi cái tiếp theo là Rochambeau can be played by anyone, even children and elderly. Ok, true or false? Number 3. Toàn đang đọc trong cái sự căm phẫn của Quỳnh Anh. Căng mắt ở đọc quá Quỳnh Anh. Ủa, là vẫn chưa cái gì bắt tự kiến thôi Toàn. Ủa người ta nói bao nhiêu lần rồi vẫn kiếm được. Đúng là con mới vừa kiếm cách đây 5 phút thì nó ở kế bên con. Nó ở kế bên con ngay cái chồng sách gần nhất. Thầy thấy chưa? Gì vậy? Gì Quỳnh Anh? Gì phản phé Quỳnh Anh? Người ta kiếm được rồi á thầy, người ta đọc rất là bình thường nha thầy, chứ không phải là cam phẫn đó nha. Không, thầy muốn spread the hatred, hiểu không? Rồi ok, kiếm được rồi đúng không? Quê bộ đúng không? Quê. Tại sao con biết được cái information đó mà thầy không biết là sao Quỳnh Anh? Tại sao con biết trước được giáo viên? Còn Đoán hả, chứ không phải gọi là nhắn nhỏ nhau làm việc riêng trong lớp học hả Quỳnh Anh? Ủa con học hành nghiêm túc lắm á thầy. Ok, thầy tưởng đang nói chuyện riêng trong private chat hay cái gì đó. Với lại mạng con lớp mà thầy nhắn như Zalo rồi con cũng đâu có đọc được đâu. Ok. Cái bữa mà thầy chụp vô Quỳnh Anh á, cái con mới được mạng rồi con mới thấy được cái tin nhắn. Rồi mà mình làm như thần giao cách cảm hay sao không biết, nhưng bạn tìm được hay. Bây giờ rất là gần với nơi mình đúng không? Cái mắt kiến nó rất là gần với nơi mình. Ok. So yeah, number 3 have 2. Good. Number 4, Boastable is played on crest. Ok, Toàn, vậy Boastable nằm ở đâu nè? Nó nằm ở từ thầy xong đeo mắt kiến nhưng con đọc không có xịn rồi hồi nãy, từ để em coi. Sao con cũng chưa thấy cái Rochambeau ta? Nó ngay trước mắt, nó ngay đầu tiên. Nằm đâu? Nó nằm ngay A, Boastable nằm Đoạn A. Đúng rồi, ok. Rồi, Boastable người ta hỏi là Boastable is play on class. So is it true or false? Go.
Lâu Quỳnh Anh. Trời ơi, chu luôn. Quýu không? Bị quýu không? Thầy đâu làm gì con này đâu ta. Không phải. Ủa? Trời, không lẽ thầy đổ quan cho con đúng không? Rõ ràng là kết quả đây thầy thấy chưa? Không. Hôm nay thầy đâu làm gì con, sao con bức xúc ra Quỳnh Anh? Rồi, tại sao lại phones Quỳnh Anh? Để là Platon and inflatable. Inflatable, blade on an inflatable, inflatable là thổi lên đó ha. Có nghĩa là nó thổi lên xẹp xuống được, có nghĩa là mấy cái bơm hơi á, pitch with a trampoline in the middle. Ok. Cái này là giống như là một cái gì đó bơm hơi lên ở giữa cái trampoline, là cái gì đó mình đứng lên nhúng nhúng á, mấy cái mà nó chơi mà nó nhúng nhúng á, trampoline. Ok, chính xác. Ok, next one we have number 5. It could be quite expensive to play kabaddi. Quỳnh Anh, kabaddi nằm ở đâu? Kabaddi. Dạ đoạn C. C, chính xác. So, is it expensive or is it not? Alright, so it's phones. Rồi, cái từ chỗ nào thấy nó không expensive đâu nào Quỳnh Anh? Dạ là cái không. Doesn't need. Đúng rồi, doesn't need any equipment. Rồi, tới toàn bị out. Doesn't need any equipment. Okay, he's back. He's back. Alright, so bây giờ mình bắt đầu mình mới nói tới thế nào là not given ha. Okay, so bây giờ mình mới biết cái này là những cái loại bài mà người ta đã rút gọn sẵn rồi. Bây giờ cái nhiệm vụ chúng ta là đi xác định đó sẽ là thông tin true, false or not given. So cái bên trái ngoài cùng của bạn gọi là sentences, tức là những cái information mà mình found on the paragraph. The question tức là những cái statement. Bây giờ mình sẽ đi từng câu và lý giải thế nào là một cái câu not given hoặc là true or false. Ok. So the sentence rõ ràng là bây giờ mình sẽ phân tích cái question trước ha. Do we have computers that help us determine how old fingerprints are? Ok. Vậy thì ở đây cái câu hỏi này chúng ta biết được rồi, cái nghĩa của nó là chúng ta có liệu chúng ta có cái máy tính để mà xác định được cái tuổi thọ của cái fingerprint là cái dấu vân tay á, đúng không? Cái tuổi đời của dấu vân tay hay không? Rồi sau đó mình đã gạch dưới những cái từ khóa là computers determined how old fingerprints, đúng không? Chúng ta đọc qua bên kia chúng ta thấy là fingerprints have been found that date back 1,000 years to the time of the ancient Egyptians. Alright. Và ở đây chúng ta mới xác định nó là thông tin gì Toàn nhỉ? Cái câu số 1 này. Thông tin gì là sao thầy kiểu True, false hay là not given? Not given. Not given, bởi vì cái từ nào làm cho not given này? Computer, đúng không? Cái từ computer nó làm cho mình thấy là not given, thì thông tin đây là not given, đúng không? Vậy tương tự là okay, so for number 2 and the rest we will do each one together, but you have to explain to me whether it is true, false or not given according to which keyword and why it is true, false or not given. Okay, so for number 2, did the ancient Egyptians live thousands of years ago? Mời Quỳnh Anh.
True. Alright, so why do you think it is true? Can you explain it? The fingerprints have been found that date back 10 years ago at years. Okay, and those years they are the same with the time of ancient Egyptians, right? So which mean 1,000 years ago, the ancient Egyptian they were living, đúng không? Chính xác. Nên thành ra chỗ này sẽ là true. Okay. So, bây giờ chúng ta đọc cái sentence tiếp theo ha. In 1910, Edmund Locker set up what he thought to be the first police crime laboratories in Lyons in France. Okay, so câu hỏi đầu tiên người ta hỏi là Is Edmund Locker French? Mời Toàn. Not given thầy. Alright, so why so? Tại vì câu hỏi nếu mà gì ta thì là em mất Lucas gì đó có phải là người Pháp không? Okay, so although we have chỉ là so in a sentence, all right, in a sentence we have French, which is the location of a laboratories, đúng không? But it's not the nationalities. We don't know whether it is the nationality of Edmund. So the information here not given. Đó, giải thích kiểu như vậy ha. Okay. We'll have about number 4, E. Lyons in France. Yes. Yes. Okay. So we're gonna say in Lyons and in France. Okay. Rồi, chúng ta làm nhanh luôn. Next thing, DNA fingerprinting was first used in the 1980s when it was used as the evidence to convict murderer Colin Pitchfork. All right. So, information for number 5, they asked, was DNA fingerprinting technically possible in 1990? Bang. con nghĩ là true thầy. Why? Tại vì trong này là năm 1990, còn cái bên này là start là lúc năm 1980. Okay, thập niên 80 đúng không? Okay, so they first used around 80, so 81 or something like that, but in 1990s it had to be possible in order to use the technology, the fingerprinting technology back then, right? True, chính xác. Wunan, how about number 6? Did Colin Pitchfork commit murder? Yeah, true. Explain. I guess. True. I guess to explain why. Yeah, I could convict murder. Okay, so what does it mean by convict? Kiểu Buộc tội đúng không thầy? Buộc tội, kết tội, đúng rồi, buộc tội, kết tội. Vậy thì buộc tội, kết tội và dựa vào evidence là bằng chứng, nên hỏi thằng này có phạm tội, có commit murder không? Thì yes, okay, it is true, okay, yes, it's true. Right, now we increase the difficulty a little bit more, okay. Rồi, cũng tương tự như vậy ha. So we have a text here, and we have different statements here. You have to decide true, false, or not given. And following these, I would have another, okay, some tip for you to pay attention. Đối với những từ mang tính gọi là absolute, okay, so I say absolute word, thì các bạn sẽ phải chú ý nhiều nha. Okay, absolute word tức là tất cả là gì Toàn? Tất cả. Tất cả là gì thầy? Tiếng Anh là gì? Tất cả. All. Đúng rồi, ok. Mọi thứ, every, đúng không? Ok. Chỉ là gì Quỳnh Anh? Chỉ một á.
Just. Chỉ một. Only. Dạ đúng rồi, ok. Thì những cái từ này á, thì gọi là những cái từ absolute, ok, hoặc là always. Thì khi mà mình gặp những cái từ này á, mà nó trong text hay là nó trong statement á, thì chúng ta phải chú ý. Tức là khi mà nó mang tính absolute, tức là mang tính xác định toàn tập á, thì có nghĩa là chỉ cần một cái sai thôi. Ví dụ như thầy nói là some students find it difficult to read out loud. Ok, mà trong cái text thì thấy là all students, ok, 100% hoặc là all students respond that they find it difficult to. Đó, thì thành ra là cái chữ all này nó sẽ thay đổi nghĩa toàn bộ. Ok. Và cái thứ ba nữa là những cái lượng từ mình cũng rất là chú ý ha, thì sẽ gọi nó là cái quantifiers. Nó là some nè, nó là many nè, nó là few gì đó, ok, những cái lượng từ. Thì khi mà những cái này á, mình sẽ phải đối chiếu thật là kỹ. Ok, mình đọc kỹ và mình đối chiếu. Ok, let's not further. Ok, let's do it anyway. Ok, các bạn sẽ thấy được những cái đó nằm ở trong đây. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ đọc chung cái text ha. Ok, so the scene of Ram officer so close that seal off. Ok, that seal off. Và ta giải thích cái seal off đây là stop people from entering, record and collect evidence from crime scenes are people employed by police forces but not police officers themselves. Ok, đây là cái định nghĩa của so close. Và bên đây là cái statement người ta mới hỏi double one. So means scenes of crimes officers. Okay, two phones are not given for statement number one, guys. Two phones are not given. Cái này sao tay? Ok, chill, không có gì đâu nguy hiểm, cái đầu chưa có gì nguy hiểm cả, cứ bình tĩnh thôi. Có nghĩa là khi mà một cái từ đóng ngoặc mở ngoặc, có nhiều bạn rất là tinh vi, các bạn thấy là ok, but I saw S here, but here they don't have S. Các em nói cái này là not given, nhưng mà thầy nói là đơn giản là cái S này là số nhiều thôi, còn đây ta biết số ít thì thành ra là Soko không có S, thì đây là officer cũng không có S nè. Ok, so this is two information, không có gì cả. Rồi, tip number 2, recording and collecting evidence is important police work. Oh la la. Okay, Toan, explain why it phones. Thầy có thấy người ta ghi là important police work, mà ở đây thì người ta nói là kiểu như là not police officers themselves á thầy. Rồi, ok. Nhưng mà Quỳnh Anh lại cho nó là not given. Let's hear the explanation from Quỳnh Anh. Tại vì con không kiếm được cái information nào để con kiểu con đổi nó lại, ý là làm cho nó đúng, nên là con nghĩ đó là not given. Nhưng mà cái chữ nào mà con không thể đổi lại làm cho nó đúng? Chữ important. Chính xác. Ok, đó cái chữ important. Thầy không biết được đây có phải là công việc quan trọng không, chưa nói tới là police work. Ok, nếu mà bây giờ thầy bỏ cái chữ important đi ha, recording and collecting evidence is police work, thì lúc này thầy sẽ trả lời như bạn Toàn được là false. Bởi vì trong đây thầy có thể thấy là những công việc này là của những người so-called, người ta được employed by police forces, nhưng không phải là police officer.
Nhưng cái làm cho nó not given ở đây tức là cái chữ importance. Ok, nên thành ra hồi nãy thầy đã nhấn mạnh các bạn là sao mình sẽ đọc kỹ ở chỗ này chứ mình không có chơi cái trò scan ở đây nữa, mình sẽ đọc kỹ. So in this information it is not given. Okay, so next one, SOCOs analyze evidence from crime scenes. Okay, so number 3. Đó, là không một sự không đồng ý với nhau ở đây nữa. Ok, let's hear explanation from Gunan first. So what you say is not given. Dạ, tại vì con thấy nó chỉ có record với lại collect nhưng mà nó không có analyze. Rồi, nhưng mà bạn Toàn mà sẽ có một cái mindset khác. Toàn, so why phones? Con nghĩ là tại vì ở đây nó là kiểu là một cái bên thì nó analyze evidence, còn cái là stop people from entering hay là gì đó. Có nghĩa là Toàn nói là ở bên đây nó list một cái đống công việc ra nhưng mà nó không có cái công việc analyze, đúng không? Nên thành ra cái công việc analyze này là sai. Có phải là cái ý Toàn nói là vậy đúng không? Cũng giống vậy. Ok, có nghĩa là bên cái text này nó nói công việc của thằng này là thứ nhất là stop people, seal off là đúng không? Thứ hai là record, thứ ba là collect evidence, đúng không? 3 công việc, nó không có cái analyze nên thành ra analyze là sai, đúng không Toàn? Ý Toàn là gì đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi nhưng mà Quỳnh Anh nói là không chịu bởi vì nó không có đề cập tới chứ đâu phải nó sai đâu thầy. Có nghĩa là không biết giải thích sao, nhưng mà hồi nãy thầy có nói về cái từ chỉ absolute đó. Nếu mà trong văn bản thầy đọc được là ok, so they only have to seal off, record and collect. Nếu mà có chữ only ở đây á thì cái số 3 này sẽ là sai, đúng không? Còn nếu mà thầy không có thấy chữ only nào ở đây hết á thì thầy sẽ nghĩ là nó làm những công việc kia, nhưng liệu nó có làm cái analyze evidence không thì mình không biết. Ok, so in this case it is not given. Được chưa? Toàn hiểu không? Dạ hợp lý thầy. Ok, có nghĩa là trong cái kia mình không thấy là nó chỉ làm, còn cái này nó chỉ là nó liệt kê thôi chứ nó không có một cái chữ từ nào để absolute về những cái khối công việc này hết. So this is like not given. Quỳnh Anh ăn may quá. Ủa thầy? Ủa gì? Thầy nói nhỏ lắm mà cũng nghe đó hả? Ok. Có nghe luôn. Ok. Okay, number 4. SOCOs had a difficult job to do. Rồi bây giờ chúng ta đọc tới bên phía này ha, qua một cái text mới rồi. SOCOs are called to the crime scenes at any time of the day or night and may have to remain there for days or even weeks so that every piece of evidence is collected. Ok, đây là cái information. Và cái số 4 người ta mới nói là SOCOs have a difficult job to do. Quỳnh Anh là tỏ ra nguy hiểm. Ok. Bây giờ chúng ta thấy là bây giờ chúng ta có một cái tips nữa. Quỳnh Anh có cái tip gì muốn đưa ra đây Quỳnh Anh?
Sau khi Quỳnh Anh giải thích là chúng ta sẽ có cái tip ở đây. Con biết là con chỉ cảm thấy là Không cảm thấy, không chơi cũng cảm không thấy. chắc được là ý là nó cũng không biết được là nó dễ hay nó khó rồi con chọn nó given. Có nghĩa là cái chữ difficult ở đây đúng không? Nhưng mà Toàn thấy là difficult bởi vì sao? Bởi vì Toàn thấy là thông tin là Contigram scenes bất kể ngày tháng, bất kể sáng trưa chiều tối đúng không? Day or night. May have to remain there for days. Trời, nếu mà là mình đó là mình remain there for days or even weeks là mệt chết đi được đúng không? Nên thành ra là nó khó. Rồi, nhưng mà chúng ta có một tip ở đây là no assumptions. Tức là gì Quỳnh Anh? No assumption tức là sao? Tức là mình sẽ không có tự đưa ra kết luận. Đúng rồi, ok, so no assumptions here. Có nghĩa là mình đừng có tự đưa ra một cái kết luận theo cái chủ quan của mình. Mình chỉ dựa vào fact được provide ở trong information trong cái text thôi. Nên thành ra câu số 4 này Quỳnh Anh lại nguy hiểm một lần nữa và cho rằng đó là not given. So not given is correct answer for number 4. Định không? Không có, cái này làm rồi. Cái này biết là cuốn sách này chắc cái nào nó cũng đọc qua rồi. Dám thề không? Thầy đâu phải là đúng hết. Dám. Ủa? Nãy giờ có thì lâu lâu mình giả bộ mình sai cái gì đó. Dám thề không? Cái này thầy bảo đảm luôn, con coi rồi. Cái cuốn này nổi tiếng, con coi rồi. Đau được cuốn sách đó về. Gì? Ủa mà đau không khi, con không đau được khi là con không tìm thấy khi. Nhưng mà có đọc qua rồi. Thấy chưa? Thầy bóc mẻ, thầy bóc mẻ là chính xác, không gì chối cãi được. Rồi, ok. So we have number 5. So-called work regular hours. So-called work regular hours. Cuốn này nổi tiếng quá, chắc nó đọc nét. Chắc là đúng là bảo đảm rồi. Biết ngay mà. Vừa nhanh. Nói gì có trả lời sai trời. Ủa thầy nói gì đâu, thầy coi mấy cái thầy nói không lâu thôi mà. Thầy trời. Thầy nó nguy hiểm quá, mình bỏ nó qua một bên thầy, nhưng mà cho câu hỏi là regular hours là kiểu như là sao vậy thầy? Để các bạn trả lời rồi bạn giải thích nè. Chính xác là Quỳnh Anh, regular hours mean Con nghĩ giống giờ hành chính đúng không? Thấy chưa? Đó, nó giải thích này. Đúng rồi, chính xác giờ hành chính, regular hours. Đó, nên nhường lại chúng ta có irregular, tức là bất kể ngày đêm, đúng không? Thầy để ý rồi, mỗi lần thầy cứ đưa cuốn sách này ra là thế nào Quỳnh Anh nó cũng trả lời đúng hết trong cuốn sách này. Thì đó thầy để ý, tại vì một bài á, thầy trộn rất là nhiều sách, nhưng mà thầy có một cái tia là thầy thấy những cái cuốn nào mà có cái này nè, chắc chắn 100% nó sẽ đúng sách luôn, đúng không? Còn những cái cuốn mà có màu sai nhiều quá sao mà thầy thấy con đúng, thầy có ác cảm không vậy? Có, thầy chỉ thầy gọi là cái toán xác suất thống kê, không biết không? Thì cái giống như là mình thấy cái này nó có cái sự có một cái pattern đó, mình đưa ra quyết định thôi. Rồi number 6. After a crime, the so-called works continue until the crime is solved. Cái này trả lời nữa là thầy quyết định luôn, chắc chắn. After the crime, the so-called work continue until the crime is solved. Chiến thuật Quỳnh Anh là đi chậm lại, giả bộ đi chậm lại, rồi vẫn nhảy là câu trả lời đúng. Chính xác là not given. Ok Quỳnh Anh, why it is not given? Thì đúng rồi. Thì thầy nói là bây giờ cái câu này là con giả bộ rất là obvious luôn, kiểu như là giả bộ kiểu như
làm cho nó lâu lâu một chút cho ta đừng có đáng nghi. Trời đất ơi. Dạ câu này con chọn nó ghi mình là tại vì ý là nó không có đề cập tới cái việc là có chờ sốt được hay chưa. Đó Ý là con không có nghĩa là nó có nghĩa là sau cái after the cramps là mình đã tìm đúng không? Có nghĩa là mình thấy là after and may have to remain there or even weeks so that every piece of evidence is collected. Có nghĩa là mọi cái chứng cứ được thu nhập lại rồi, nhưng mà liệu cái vụ án có được giải quyết hay chưa thì chưa biết, đúng không? Ý con nói là vậy đúng không? Dạ đúng rồi. Chính xác, đó là not given. Ok. Rồi chúng ta xử lý cái đoạn cuối rồi chúng ta sẽ nghĩ nha. Many so-called now use photographic and surveying techniques to produce virtual reconstruction of crime scenes that help with their recording and investigation of the scenes. Alright. Rồi thì câu số 7 người ta mới nói là so-called needs to be able to take photographs. So-called needs to be able to take photographs. Giờ thầy không thể tin ở Quỳnh Anh này. Nằm ngay trước mặt luôn mà thầy. Không, nhưng mà nếu mà thầy thấy một cái bạn mà mới đọc qua cái này thì không bao giờ chốt được cái câu trả lời nhanh. Mốt mình giả. Rồi Toàn, how about you? Lát giả một chút nha, giả một chút nha. Bây giờ nếu thầy như là Toàn thì cũng sẽ đắn đo, đúng không? Toàn đang đắn đo gì? Toàn thử phát biểu chứ mấy cái người đọc sách giải thì không nói tới. Con đang phân vân giữa true với lại not given đó thầy. Đúng rồi, ở đây mình rất là phân vân chỗ đó, đúng không? Còn mấy người đọc sách giải thì chắc chắn là người ta trả lời true. Tại vì nó nằm ngay cái dòng đầu tiên luôn rồi. Thầy giải thích cái phân vân của Toàn cái này. Nào. Bây giờ many so-called now use photographic and surveying techniques. Có nghĩa là photographic, cái kỹ năng về chụp kỹ năng về chụp hình thì liệu họ có thể biết cách chụp hình không? Toàn đang nghĩ vậy đúng không? Các kỹ năng về nhiếp ảnh thì liệu họ có biết chụp hình hay không? Đó. Y chang của thầy, y chang của thầy nói gì những gì con đang nghĩ. Mấy cái bạn đọc sách giải đây thầy nói tới cái mindset. Sao Quỳnh Anh? Cái mindset của người cho thầy cái mindset của mấy người thông minh nó phức tạp quá. Thầy còn con nghĩ đơn giản là có chữ photographic cái con chọn thôi à. Không. Tại vì photographic còn là cái khúc cuối đúng. Đúng rồi. Những cái người có tạp đó. Đúng rồi, nhưng mà bây giờ cái nghĩa là họ dùng những kỹ năng về nhiếp ảnh thì họ sẽ biết chụp ảnh. Đó nên là true. Nhưng mà thầy biết là cái bạn đó là cái bạn ấy là bạn đọc sách giải. Đúng cái gì á chứ không là thầy biết cái câu này đôi khi chúng ta cũng phân vân ha. Ok, nhưng mà cái người mà thầy chưa mới kịp kết câu luôn mà thầy thấy cái chữ true nhảy ra là thầy thấy nghi vấn liền. Ok, so number 8 này nó chốt hàng luôn à. Number 8, after the crime is sometimes, cái này dễ rồi đúng không, retracted by actors. Cái này khỏi đừng đóng suy nghĩ nữa Quỳnh Anh, đại luôn đi. Mày giả bộ suy nghĩ. Đừng giả bộ suy nghĩ nữa. Lẹ. Sau cái Toàn, thầy đâu kêu Toàn giả bộ đâu thì kêu Quỳnh Anh giả bộ. Quỳnh Anh trả lời vẫn đúng à. Giải thích. Tại nó không có nằm trong bài thì con chọn nó như vậy. Đúng rồi, ở đây người ta nói là những cái hiện trường vụ án này nó thường được xây dựng lại bởi actors, đúng không? Nhưng mà chúng ta không biết được là actors. Hồi nãy Toàn nghe thầy nói là nếu mà chúng ta quyết định là false thì chúng ta sẽ phải sửa lại được cho đúng. Còn tại chúng ta không sửa được cho đúng thì chúng ta sẽ là not given.
Cái này thầy kêu Quỳnh Anh đóng kịch nha, không có đóng kịch nữa nha Quỳnh Anh nha, được chưa? Rồi cái câu cuối nè, cái câu cuối chúng ta sẽ quyết định luôn à. Trả lời đúng nữa là thầy thua, thầy không biết, thầy quyết định luôn. Circles had to recall and investigate crime scenes. Không có con biết làm thầy ơi. Không có câu này có đừng đóng kịch nữa, thầy quyết định rồi, không cần đóng kịch nữa. Câu này sẽ có đắn đo, câu này thầy biết sẽ có đắn đo. Không đắn đo luôn, toàn nó không đắn đo luôn. Đúng rồi. Nhưng mà rõ ràng Không có như thầy con đắn đo rồi, Quỳnh Anh đắn đo gì, nói thử đắn đo nghe coi. không có lời gì hết. Có, thí dụ như là một người suy nghĩ phức tạp sẽ nghĩ vậy nè, có nghĩa là Soko phải, cái chữ have to đúng không, phải recall and investigate crime scenes. Nhưng mà trong đây chúng ta không thấy từ phải thì liệu chúng ta có biết họ phải làm cái đó hay không? Nhưng mà để giải thích thì chúng ta biết rằng là nếu mà nó được liệt kê là một cái phần công việc của họ rồi thì dĩ nhiên là họ phải làm thôi. Ok, đến chỗ này có nhiều bạn suy nghĩ phức tạp thì bạn cho là not given, nhưng mà đối với những bạn mà đọc toàn sách giải không thì bạn sẽ có được câu chiêu rất là nhanh và chính xác. Rồi, chúc mừng Quỳnh Anh là hôm nay. Ủa gì Quỳnh Anh? Chúc mừng Quỳnh Anh là hôm nay đã có trả lời trước. Không có, nhưng mà tại vì thầy biết là con đóng kịch, hiểu không? Đó. Rồi ok, chúc mừng Quỳnh Anh đã có những câu trả lời đúng ha. Ok, vậy thì các bạn nhớ và làm hết tất cả những cái homework còn lại nhá. Ok, những cái bài còn lại thầy muốn các bạn làm hết. Ok, đây làm cái full test này cho thầy. Ok, that's it for today. Rất là nhẹ nhàng không? Rất là nhẹ nhàng. Các bạn vẫn còn nợ cái bài gì ta? Thu âm. Ủa, thu âm gì thầy? Ủa? Cái bài con quên. Cái speaking trước là con thu âm chưa? Con mới gửi thầy có một cái bài thu âm. Đúng rồi, như vậy. Ok, rồi nhớ nha. Rồi, tuần sau thầy sẽ đòi cái đoạn ghi âm đó. So that's it for today. Copy xuống cái send note đi Toàn. Dạ rồi thầy. Ok, Quỳnh Anh copy xuống chưa? Ok, say goodbye class. Bây giờ tôi sẽ upload lên Facebook, YouTube ha. Ok, goodbye and have a good night.